lành thai. Các ông hãy lắng nghe, ta sẽ vì các ông mà giải thích rành rẽ. Tất cả nam nữ ở thế gian, giàu sang hay nghèo hèn, chịu khổ vô cùng hoặc hưởng phước vô lượng, đều do nhân duyên từ đời trước mà cảm quả báo. Cho nên tất cả chúng sinh trước hết phải hiếu kính cha mẹ, kế đó phải có lòng tin và kính trọng ngôi Tam Bảo. Thứ ba, không nên sát sanh mà phải phóng sinh. Và thứ tư, cần ăn chay bố thí mới có thể gieo giống ruộng phước về sau. Phật liền nói bài kệ nhân quả rằng: Giàu sang đều bởi mạng, đời trước có tu nhân. Ai thọ trì kinh này, đời đời hưởng phước lộc. Thiện nam tín nữ nghe ta nói, suy nhớ kinh nhân quả ba đời. Nhân quả ba đời việc chẳng nhỏ. Phật nói lời thật chớ khinh chê. Đời này làm quan do nhân gì? Kiếp trước vàng rồng thép tượng Phật. Đời này hưởng phước bởi nhân xưa. Làm đẹp Như Lai đẹp từ thân. Đừng bảo làm quan là chuyện dễ. Không tu phước ấy đến từ đâu? Cưỡi ngựa ngồi kiệu do nhân gì? Kiếp trước làm cầu bồi đắp lộ. Do nhân duyên gì mặc gấm vóc? Đời trước thí áo giúp tăng ni. Có ăn có mặc do nhân gì? Xưa giúp kẻ nghèo cho ăn uống. Ăn mặc thiếu thốn bởi nhân chi? Kiếp trước keo kiệt không xả thí. Lầu cao nhà lớn do nhân gì? Xưa lên chùa am cúng thí gạo. Phước lộc đầy đủ do nhân gì? Xưa lập chùa am cất nhà mát. Tướng mạo xinh đẹp do nhân gì? Đời trước hoa tươi cúng dường Phật. Thông minh trí tuệ do nhân gì? Kiếp trước ăn chay thường niệm Phật. Người thấy vui mừng do nhân gì? Xưa kết duyên lành cùng đại chúng. Chồng vợ bền lâu do nhân gì? Đời trước tràng phan nghiêm cúng Phật. Cha mẹ song toàn do nhân gì? Đời trước kính trọng người cô độc. Không cha mất mẹ do nhân gì? Kiếp trước là người đánh bẫy chim. Con cháu đông nhiều do nhân gì? Đời trước mở lòng thả chim thú. Nuôi con không được do nhân gì? Xưa sinh con gái dìm cho chết. Đời nay không con do nhân gì? Kiếp trước bẻ gãy hại trăm hoa. Đời nay sống lâu do nhân gì? Kiếp trước mua vật phóng sinh nhiều. Đời nay mạng yểu do nhân gì? Kiếp trước xẻ thịt giết chúng sinh. Đời nay không vợ do nhân gì? Kiếp trước tham mưu gian vợ người. Đời nay ở quá do nhân gì? Kiếp trước buông lung khinh rẻ chồng. Làm thân tôi đoài do nhân gì? Kiếp trước quên ơn cùng phụ nghĩa. Đời nay mắt sáng do nhân gì? Kiếp trước cúng dầu đốt đèn Phật. Đời nay đuôi mù do nhân gì? Kiếp trước chỉ đường chẳng phân minh. Môi miệng sức thiếu do nhân gì? Kiếp trước thổi tắt đèn cúng Phật. Đời nay câm điếc do nhân gì? Xưa từng ác khẩu mắng cha mẹ. Đời nay lưng gù do nhân gì? Kiếp trước chê cười người lễ Phật. Tay bị cong quẹo do nhân gì? Đời trước đều là người tạo nghiệp. Chân bị co rút do nhân gì? Kiếp trước ngăn đường đánh cướp người. Làm thân trâu ngựa do nhân gì? Xưa thiếu nợ người không chịu trả. Đọa làm heo chó
do nhân gì? Kiếp trước lừa gạt phỉnh hại người. Đời nay nhiều bệnh do nhân gì? Xưa đem rượu thịt bày cúng Phật, và hay đánh đập người với vật. Đời nay không bệnh do nhân gì? Xưa thí thuốc men cứu bệnh nhân. Hằng bị lao tù do nhân gì? Kiếp trước giam nhốt các chúng sinh. Đời nay chết đói do nhân gì? Kiếp trước thường lấp hang rắn chuột. Bị thuốc độc chết do nhân gì? Kiếp trước đăng lưới giết hại cá. Nổi trôi cơ khổ do nhân gì? Ác tâm lấn hiếp mưu hại người. Đời nay lùn bé do nhân gì? Kiếp trước xem kinh để dưới đất. Nay thường thổ huyết do nhân gì? Xưa ăn thịt uống rượu rồi đi tụng kinh. Đời nay ngu điếc do nhân gì? Kiếp trước tụng kinh chẳng lắng nghe. Ghẻ lác phong điên do nhân gì? Lột da xẻo thịt các loài vật. Thân có mùi hôi do nhân gì? Xưa bán hương thơm trọn dối gian. Đời nay chết treo do nhân gì? Kiếp trước đem dây săn bẫy thú. Quan quả cô độc do nhân gì? Xưa thường ganh ghét chửi mắng người. Sát đánh lửa thiêu do nhân gì? Cân non già thiếu lòng gian xảo. Rắn cắn cọp ăn do nhân gì? Kiếp trước gây oan tội đối đầu. Muôn việc mình làm lại mình chịu. Thọ khổ địa ngục oán trách ai. Đừng nói nhân quả người không thấy. Xa trả con cháu, gần trả mình. Chỉ nhìn trước mắt người hưởng phước, sẽ tin bố thí với trì trai. Kiếp trước tu nhân nay hưởng quả. Đời này tu tích để về sau. Nếu ai hủy bán kinh nhân quả, kiếp sau đọa lạc mất thân người. Người nào thọ trì kinh nhân quả, chư Phật Bồ Tát đều chứng minh. Kẻ nào biên chép kinh nhân quả, truyền đời tu học đạo nhà Hưng. Ai mà mang đội kinh nhân quả, tai hung hạnh họa chẳng vào thân. Nếu người giảng nói kinh nhân quả, đời đời kiếp kiếp được thông minh. Kẻ nào đề xướng kinh nhân quả, đời sau người thấy sinh cung kính. Người nào ấn tống kinh nhân quả, kiếp sau sẽ được thân đế vương. Theo kinh nhân quả hỏi đời sau, chính sự gây nhân của kiếp này. Nếu như nhân quả không cảm ứng, do đâu Mục Liên cứu được mẹ. Người nào tin sâu kinh nhân quả, đồng sinh Tây Phương cõi cực lạc. Nhân quả ba đời nói không hết, Thiên Long chẳng bỏ ý người lành. Nương ngôi tam bảo ruộng phước lớn, nhân tu tuy một hưởng muôn ngàn. Gửi kho bền chắc không hư mất, nhiều đời thọ dụng phước vô cùng. Muốn biết nhân đời trước, xem sự hưởng đời nay. Muốn biết quả đời sau, xem việc làm kiếp này. Phật nói kinh thiện ác nhân quả. Dịch giả Thích Trung Quán. Chính tôi được nghe một thời Đức Phật ở nước Xá Vệ, tại vườn ông Cấp Cô Độc, rằng cây Thái Tử Kỳ Đà. Khi bấy giờ Đức Thế Tôn thuyết pháp, có vô lượng Bồ Tát, trời, người, đại chúng vây quanh, yên lặng một lòng nghe nhận. Lúc ấy A Nan tôi vì chúng sanh nên bạch Phật rằng: Kính lại Đức Thế Tôn, con thấy ở thế gian cùng một giống sanh trong đạo người, nhưng tại sao có người đẹp, kẻ xấu, người mạnh, kẻ yếu, kẻ nghèo, người giàu,
kẻ khổ người vui, kẻ sang người hèn. Âm thanh bất đồng, ngôn ngữ khác nhau. Có người sống lâu 100 năm chẳng chết, người 30 tuổi đã tử vong, kẻ 15 tuổi chết yểu, cho đến trẻ nhỏ chết trong bào thai. Có người đoan chánh, có kẻ bần hàn, có người xấu xí mà giàu sang, có kẻ rất khỏe mạnh mà thấp kém. Có người nhu nhược mà lên ngôi cao, có người khổ mà sống lâu, có kẻ vui mà chết sớm. Có người làm lành mà hay gặp nhiều điều khốn quẫn. Kẻ làm ác lại gặp phước lợi, kẻ béo trắng lại mắc lác, kẻ xanh đen mà lại tươi đẹp. Có người tuy lùn bé mà đủ ý chí cao thượng, có người tuy cao lớn mà phải làm đứa ở đê hèn. Có người nhiều con trai con gái, có kẻ cô đơn một mình, có kẻ ly gia hương đói rét lang thang, có kẻ được vào cung vua ở triều ăn mặc tha hồ. Có người lúc trẻ thì nghèo hèn, đến lúc già lại giàu sang. Có người thực là vô tội, lại bị bắt bớ giam hãm trong tù ngục. Có nhà cha từ, con hiếu luận kinh giảng nghĩa. Có nhà anh em bất hòa đấu tranh ngang trái. Có người nhà cửa đàng hoàng, gia sản đầy đủ. Có kẻ không nhà không cửa, nay đây mai đó, gửi thân nơi đất khách quê người, sống một cách phiêu lưu khốn cực. Có người ở như tổ quạ hang hưu, giống loài ly thú. Cũng có hạng người ăn thịt sống, uống máu tươi, mặc áo da lông, không biết văn tự. Có người an nhàn hưởng phước báo, có kẻ đi làm mướn không ai thuê. Có người thông minh cao sáng, có kẻ dốt nát ngu si. Có người kinh doanh mới được, có kẻ chẳng cầu tiền của tự đem lại. Có kẻ giàu mà tham xẻn, có người nghèo lại rộng lòng bố thí. Có người lời nói ngọt ngào, có kẻ tiếng nói ra như gai góc. Có kẻ được nhiều người ái kính, có kẻ bị mọi người xa lánh. Có người từ tâm nuôi mạng chúng sanh, có kẻ sát sanh không nương tay. Có người khoan dung đại độ, lại đắc nhân tâm, có kẻ bị dân chúng bỏ rơi. Có nhà nàng dâu mẹ chồng ghét nhau, có nhà mẹ chồng chị em dâu vui vẻ hòa hợp. Có người ham nghe pháp ngữ, có kẻ nghe kinh buồn ngủ. Có hạng vũ phu vô lễ, có người hiếu học văn chương. Có kẻ hay bắt chước dáng điệu những loài súc sanh. Cuối sinh Đức Thế Tôn nói rộng nhân quả, cho đại chúng đây nghe mà nhất tâm hành thiện. Khi bấy giờ, Đức Thế Tôn bảo A Nan tôi rằng: Sở dĩ chúng sanh thọ báo bất đồng, là do đời trước dụng tâm khác nhau. Vì thế cho nên muôn sai vạn biệt. Người đời nay được tấm thân đoan chánh, là do đời trước ở trong đạo người tu hành nhẫn nhục mà được. Kẻ bị thân hình xấu xí, là do đời trước ở trong đạo người hay có tính giận tức. Người đời nay bị nghèo cùng, là do đời trước ở trong đạo người có tánh tham sẻn. Người đời nay được cao quý, là do đời trước hay lễ bái chư Phật mà được. Người đời nay bị hạ tiện, là do đời trước hay có tánh kiêu mạn. Người to lớn, là do đời trước có tâm cung kính. Kẻ bị lùn thấp, là do đời trước khinh mạn pháp. Kẻ ngang tàn ương ngạnh, là do đời trước làm kiếp chê. Kẻ bị đen xấu, là do đời trước che ánh sáng của Phật. Kẻ bị đỏ mắt, là do đời trước xẻn tiếc ánh sáng. Người đuôi mắt, là do đời trước hay khâu mắt chim ưng. Người đời nay câm ngọng,
là do đời trước hay phỉ báng chánh pháp. Người đời nay điếc lác là do đời trước chẳng vui nghe pháp. Người khuyết răng đời nay là do đời trước ham ăn xương thịt. Người sức môi đời nay là do đời trước hay đâm móc sâu, thủng mang hoặc môi cá. Người vàng da là do đời trước hay cạo lông lợn. Người căng tai là do đời trước hay dùi thủng tai sanh vật. Kẻ trần hình là do đời trước hay mặc áo mỏng vào trong chùa đứng trước tượng Phật Bồ Tát. Người sắc đen đời nay là do đời trước để tượng thờ Phật ở mái hiên làm khói xông tượng. Người đời nay bị đi khèo chân là do đời trước thấy bậc sư trưởng không đứng dậy. Người đời nay bị lưng còng là do đời trước mặc quần áo mỏng ra vào quay lưng vào tượng Phật. Người bị trấn thấp là do đời trước thấy Phật chẳng lễ lại. Người đời nay rụt cổ là do đời trước thấy các vị tôn trưởng rụt đầu chạy trốn. Người đời nay đau tim là do đời trước hay đâm chém thân thể chúng sanh. Người đời nay bị bệnh ho suyễn là do đời trước ngày mùa đông giá rét cho người thức ăn lạnh. Người đời nay không có con là do đời trước hay bắt các chim non giết thịt. Người lắm con là do đời trước hay nuôi dưỡng các sanh vật. Người đời nay sống lâu là do đời trước có từ tâm. Người đời nay chết non là do đời trước hay sát sanh. Người đời nay giàu to là do đời trước hay làm hạnh bố thí cúng dường. Người đời nay có xe cộ là do đời trước cúng dường tam bảo bằng xe cộ. Người đời nay thông minh là do đời trước ham học và tụng kinh. Người đời nay ám độn là do đời trước làm súc sanh. Người đời nay làm tôi đòi là do đời trước nghèo mà tham chứa giấu. Người đời nay hay nhảy nhót xoay cuồng là do đời trước làm kiếp khỉ. Người đời nay bị bệnh hủi là do đời trước phá hoại tam bảo. Người đời nay tay chân vặn vẹo là do đời trước hay trói chân tay chúng sanh. Người đời nay hay có tánh ác là do đời trước làm kiếp rắn rết bọ cạp. Người đời nay 6 căn được đầy đủ là do đời trước chuyên tâm giữ giới. Người đời nay các căn tai, mắt, mũi, lưỡi, thân, ý không được đầy đủ là do đời trước phá giới. Người đời nay hay ăn ở bẩn thỉu là do đời trước làm kiếp lợn. Người đời nay ham múa hát là do đời trước làm nghề múa hát ả đào phường chèo tái sanh. Người đa tham đời nay là do đời trước làm kiếp chó đầu thai. Người đời nay có búi thịt đeo lủng lẳng ở cổ là do đời trước hay ăn dụng. Người đời nay bị mồm hôi thối là do đời trước hay mắng chửi rủa hỗn hào. Người đời nay không có nam căn là do đời trước hay thiến chó lợn. Người đời nay ngắn lưỡi nói ngọng là do đời trước ngồi ở chỗ vắng hay nhục mạ mắng nhiếc các bậc tôn trưởng. Người đời nay ham thông dâm với phụ nữ người ta, chết đọa làm loài ngang dịch. Người đời nay hay thủ dâm với chính họ, khi chết đọa làm loài chim công, chim sẻ. Người xẻn tiết kinh thư, che giấu trí huệ, không chịu nói cho người, chết đọa làm loài trùng ngọt, ăn đất, ăn gỗ. Người hay đeo cung tên, súng đạn, cưỡi ngựa, chết đọa trong loài mường máng mọi rợ. Người ham sát sanh, chết đọa vào trong loài hổ, báo, chó sói. Người hay mặc áo dài lượt thượt, chết đọa làm con trùng đuôi dài. Người hay nằm ăn, chết đọa vào loài lợn. Kẻ hay nhái tiếng người
hoặc hài hước điệu người, chết đọa làm loài chim vẹn. Kẻ hay chế giễu người, chết đọa làm loài trăng rắn ác độc. Kẻ hay làm buồn não người, chết đọa làm loài trùng ảo não. Kẻ hay tuyên truyền điều ác, làm cho người ta tin, chết đọa làm loài chim cú chim cắt. Kẻ hay nói làm cho người ta bị ương họa tù tội, chết đọa làm loài thú giả hồ. Kẻ hay làm cho người ta sợ hãi kinh khủng, chết đọa làm loài hươu nai. Người đời trước đi guốc dép vào chùa, đời nay sanh trong loài có móng như móng ngựa. Kẻ đời trước bớt phần ăn của người, đời nay làm con mọt gặm gỗ. Làm bẩn đất chúng tăng, bị đọa làm loài trùng ở chốn bẩn. Lấy trộm quả trái của chúng tăng, bị đọa làm loài trùng ăn bùn đất. Ăn trộm của chúng tăng, bị đọa làm thân trâu lừa. Lạm dụng nước của tăng, bị đọa làm thân cá dải. Lạm dụng rau của tăng, bị đọa làm loài sâu ở các thứ rau. Đời trước nhục mạ chúng tăng, đời nay phải làm loài trùng ở cổ trâu. Bất kính ngồi giường của tăng, phải đọa làm loài lương loài lịch. Lạm dụng các đồ vật của tăng, phải đọa làm loài thiêu thân. Nhổ khạc trong đất chùa, đời nay phải đọa làm chim dài mỏ. Mặc áo hở hang, bôi phấn đánh môi son vào chùa, đời nay phải đọa làm chim mỏ đỏ. Mặc áo mỏng manh màu sặc sỡ vào chùa, đời nay đọa làm loài chim lệ. Đời trước vợ chồng nằm ngủ với nhau ở trong chùa, đời nay phải đọa làm loài trùng thanh. Đời trước ngồi trên hoặc đạp vào tháp thờ Phật, đời nay phải đọa làm loài lạc đà. Làm ô uế tịnh hạnh của tăng ni, chết đọa vào địa ngục thiết quật. Có 100.000 muôn dòng dao bay xuống chém tan thân thể. Khi đó A Nan tôi bạch Phật rằng: Lại Đức Thế Tôn, theo như lời Phật nói, phạm vào của chúng tăng thật là tội rất nặng. Nếu như thế thì 4 chúng đàn diệt, làm sao đến chùa mà cung kính lễ bái được? Phật nói: Người đến chùa tăng có 2 thứ tâm. Một là thiện tâm, 2 là ác tâm. Thế nào là thiện tâm? Người đến chùa tăng thấy Phật thì lễ bái, thấy tăng thì cung kính, thỉnh kinh hỏi nghĩa và thọ giới sám hối, bỏ tiền của ra xây cất chùa chiền, ấn tống kinh, kiến lập tam bảo, không tiếc thân mạng, hộ trì chánh pháp. Những người như thế cất chân một bước, tức là bước lên thiên đàng. Đời vị lai hưởng phúc như cây đề gia, đó gọi là người tối thượng thiện. Thế nào là ác tâm? Có những chúng sanh khi tới chùa chỉ dòm ngó xin chúng tăng như là đòi mượn tiền mượn của, hoặc chỉ trích chư tăng, vạch tỏ những lỗi lầm chuyên chủ phá hoại mà thôi, hoặc ăn của tăng không có tâm hổ thẹn, nào bánh quả rau đậu cấp mang về nhà. Những con người như thế chết đọa vào địa ngục thiết hoàng. Vạc nước sôi, lò than, núi dao, rừng kiếm phải bị trừng phạt. Đó tức là kẻ tối hạ ác nhân. Phật lại dặn A Nan tôi rằng: Phải răn bảo cho các đệ tử của ta đời mai sau, khi đến chùa phải cẩn thận, chớ phạm của tam bảo. Phải gắng sức tôn sùng thành thật, chớ có thoái tâm, nghe theo lời Phật. Tới khi Ngài Di Lặc xuất thế quyết định được độ thoát không nghi ngờ. Phật nói: Đời nay cướp lột áo của người ta, chết đọa vào địa ngục hàng băng. Sao đọa làm loài tầm, bị người nung nấu kéo tơ.
Đời nay chẳng lo tu hành đốt đèn soi kinh cúng tượng, chết đọa vào địa ngục hắc ám trong núi Thiết Chi. Đời nay làm kẻ đồ tể mổ giết chúng sanh, chết đọa vào trong địa ngục đao sơn kiếm thụ. Đời nay ham đi săn bắn, huyết chó thả chim ưng làm mồi, sau khi chết đọa vào trong địa ngục thiết cứ. Đời nay hay làm hạnh tà dâm, sau khi chết đọa vào trong địa ngục đồng trụ thiết sàng. Đời nay chứa nhiều vợ, sau khi chết đọa vào trong địa ngục thiết khải. Đời nay chứa nhiều chồng, sau khi chết đọa vào địa ngục độc xà. Đời nay hay thui luộc gà, sau khi chết đọa vào trong địa ngục hôi hà. Đời nay hay cạo lông lợn, nhổ lông gà, sau khi chết đọa vào địa ngục hoạch than. Đời nay hay hoạn thiến chó lợn, sau khi chết đọa vào địa ngục tim thạch. Đời nay hay uống rượu sai, sau khi chết đọa vào địa ngục uống nước đồng. Đời nay hay cắt chém chúng sanh, sau khi chết đọa vào địa ngục thiết luân. Đời nay lấy trộm quả trái của tăng chúng, sau khi chết đọa vào địa ngục thiết hoàng. Đời nay hay ham ăn ruột thịt chó lợn, sau khi chết đọa vào trong địa ngục phân nước giải. Đời nay hay ăn gỏi cá, sau khi chết đọa vào trong địa ngục đao lâm kiếm thụ. Đời nay làm mẹ ghẻ cay nghiệt với con chồng, sau khi chết đọa vào trong địa ngục hỏa sa. Đời nay hay nói lưỡi đôi chiều làm cho người ta ấu đả nhau, sau khi chết đọa vào trong địa ngục thiết lê. Đời nay hay nói đâm thọc mạ nhục người, sau khi chết đọa vào trong địa ngục bạc thiệt. Đời nay hay nói dối, sau khi chết đọa vào trong địa ngục thiết châm. Đời nay hay sát sanh cúng tế tà thần, sau khi chết đọa vào địa ngục thiết đối. Đời nay làm bà đồng khi lên đồng, giả làm lời nói của quỷ thần để chối lừa người ta lấy tiền của, sau khi chết đọa vào trong địa ngục nhục sơn. Đời nay làm bà đồng nhắm mắt nhìn xuống đất dối người lên trời lấy thần hồn, kẻ đó sau khi chết đọa vào trong địa ngục trảm yêu. Đời nay làm bà đồng bảo người ta sát sanh cúng tế để cầu ông thần lớn hoặc họa ngũ đạo, thổ địa, thổ công, ông hoàng bà chúa. Tất cả như thế đều là lừa dối kẻ ngu lấy tiền, sau khi chết đọa vào địa ngục trước. Bị quân ngục tốt băm chém mổ xẻ thân thể, lại bị con chim mỏ sắt mổ moi hai mắt. Đời nay làm thầy bói phù thủy, ông đồng hoặc thầy địa lý chôn cất mồ mã, xem gia trạch, đoán các hung, năm họ tiện lợi, an long vận mạch trấn ác suy họa, để lừa dối kẻ ngu lấy tiền, nói càng những điềm tốt xấu. Các bọn người này sau khi chết đọa vào trong địa ngục thiết đồng. Có rất nhiều giống chim đậu trên mình kẻ đó, để mổ móc thịt ăn, rút rỉa gân xương, chịu khổ vô cùng. Đời nay làm thầy thuốc lừa dối chữa bệnh người không lành để lấy tiền, sau khi chết đọa vào địa ngục châm chích, toàn thân bị thiêu đốt. Đời nay làm kẻ phá tháp chùa, lường gạt chư tăng, bất hiếu với cha mẹ, sau khi chết đọa vào địa ngục A Tỳ, qua 8 địa ngục lớn và các địa ngục nhỏ, 136 sở, lâu 1 kiếp, 2 kiếp, cho đến 5 kiếp, rồi sau đó mới được ra. Nếu gặp bậc thiện tri thức giáo hóa, phát tâm Bồ Đề, bằng không lại đọa địa ngục. Phật nói: Làm thân người rất hôi thối nhơ bẩn,
đầy lòng giận tức khó gỡ bỏ. Phải biết kẻ đó kiếp trước đã làm giống lạc đà, nay được tái sanh. Người hay đi đây đi đó, ăn khỏe, không tránh nguy hiểm khó khăn, kẻ đó trước làm giống ngựa được tái sanh. Người hay xông pha đi nắng đi rét, tâm không ghi nhớ, kẻ đó trước làm giống trâu được tái sanh. Người không biết hổ thẹn, nhiều ái niệm không phân biệt phải trái, kẻ đó trước làm giống lừa được tái sanh. Người hay tham ăn thịt, làm gì cũng không sợ, kẻ đó trước làm giống sư tử được tái sanh. Người thân cao lớn, mắt tròn, tánh hay lẩn tránh những nơi đồng ruộng và ghét bỏ vợ con, kẻ đó trước làm giống hổ được tái sanh. Người lông trên mình dài, mắt nhỏ, không muốn ở yên một chỗ, kẻ đó trước làm giống chim được tái sanh. Người có tánh phản phúc, lại hay sát hại sâu trùng, kẻ đó trước làm giống giả hồ mà tái sanh. Người có lực khỏe mạnh cường tráng, ít dâm dục, không yêu vợ con, kẻ đó trước làm giống chó sói mà tái sanh. Người không ham mặc áo đẹp, tánh hay rình bắt kẻ gian phi, và ít ngủ, đa sân lộ, kẻ đó trước làm giống chó mà tái sanh. Người ham dâm dục và hay nói, lại được nhiều người yêu, kẻ đó trước làm giống chim dẹt mà tái sanh. Người mà nói lời nhiều phiền phức, kẻ đó trước làm loài chim yển mà tái sanh. Người thể vóc bé nhỏ ham dâm dục, ý chẳng chuyên định, thấy sắc đẹp sanh tâm say mê, kẻ đó trước làm loài chim sẻ được tái sanh. Người mắt có sắc đỏ, răng ngắn, khi nói thì sùi bọt mép như xà bông, nằm thì cuộn mình lại, kẻ đó trước làm loài trăng rắn được tái sanh. Người có tánh giận tức, không quan sát nguyên do ý nghĩa, miệng thở ra hơi độc, kẻ đó trước làm giống bò cạp, rết, mọt gỗ được tái sanh. Người hay ngồi một mình ăn, đêm ít ngủ, kẻ đó trước làm loài hồ được tái sanh. Kẻ hay đào tường khoét vách ăn trộm, tham của đầy lòng oán giận, không có tình thân sơ, kẻ đó trước làm loài chuột được tái sanh. Phật nói: Kẻ phá hoại chùa tháp, cất giấu của tam bảo làm riêng của mình để ăn dùng, chết đọa vào tại địa ngục A Tỳ. Từ địa ngục được thoát ra, lại đọa làm thân súc sanh, như chim bồ câu, chim sẻ, chim quyên ương, chim quanh vũ, chim thanh tước, cá, dải, khỉ, vượn, hươu, nai. Nếu được làm người phải đọa thân hoàng môn, hoặc con gái hai căn, không căn hay kẻ dâm nữ. Làm người hay giận tức, chết đọa làm loài rắn độc, sư tử, hổ, báo, gấu, mèo, hồ, chim ưng, gà. Nếu được làm người hay nuôi gà lợn, kẻ đồ tể, kẻ săn bắn, kẻ chài lưới bắt cá và quân canh ngục. Làm người gặp Phật Pháp mà ngu si chẳng hiểu đạo, không tu hành, chết đọa làm loài voi, lợn, trâu, dê, rận, chí, ruồi, muỗi, kiến. Nếu được làm người thì mù điếc câm ngọng, gù còng, các căn không đủ, không hay thọ giáo pháp. Làm người hay kiêu mạn, chết đọa làm loài bọ trong đống phân, hoặc làm loài lừa chở nặng, loài chó, loài ngựa. Nếu được sanh làm người phải đọa làm thân nô tỳ, nghèo cùng, ăn mài, bị mọi người khinh rẻ. Làm người mà được chức vị quan quyền lại tham lấy của dân, chết đọa vào trong địa ngục nhục sơn. Lúc đó có 100.000 muôn quỷ xúm lại cắt thịt mà ăn. Đời nay phá giới phạm trai ăn đêm, sau khi chết đọa làm loài quỷ đói. 100.000 muôn năm không được ăn uống,
lúc bước đi trên đầu phun ra lửa. Đời nay lễ Phật không chắp tay, đầu không sát đất, sau khi chết sanh nơi biên địa, làm nhiều thu hoạch ít. Đời nay chắp tay và nắm thể xuống đất, chí tâm lễ Phật. Đời sau thường được sanh vào nhà tôn quý, thụ hưởng khoái lạc. Người ưa giận và buồn phiền là do đời trước có bệnh điên cuồng. Người bị con ngươi lệch về một bên là do đời trước hay nhìn trộm phụ nữ. Người đời nay bên vợ mắng cha mẹ, sau khi chết đọa vào trong địa ngục trảm thiệt. Phật lại bảo A Nan tôi rằng: Như trên ta đã nói rất nhiều các sự đau khổ đều do nghiệp thập ác mà ra. Thượng là nhân duyên địa ngục, trung là nhân duyên súc sanh, hạ là nhân duyên ngạ quỷ. Tội sát sanh khiến cho chúng sanh đọa vào địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là chết non, hai là nhiều bệnh. Tội trộm cắp cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là nghèo cùng, hai là chung của không được xài tự do. Tội tà dâm cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là vợ không trinh lương, hai là hai vợ tranh nhau không theo ý mình. Tội nói dối cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là phần nhiều bị người phỉ báng, hai là thường bị người ta lừa gạt. Tội lưỡng thiệt cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là bị họ hàng phá hoại, hai là anh em họ hàng tệ ác. Tội ác khẩu cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là thường phải nghe tiếng ác, hai là có nói ra điều gì tranh cãi kiện tụng. Tội ỷ ngữ cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là lời nói ra chẳng ai tin, hai là lời nói không được rành rọt. Tội tham dục cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là tham tài không chán, hai là cầu nhiều không toại ý. Tội sân hận cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là thường bị người ta chỉ trích tội lỗi, hai là thường bị người ta làm não hại. Tội tà kiến cũng khiến cho chúng sanh đọa địa ngục ngạ quỷ súc sanh. Sau được sanh làm người, phải bị hai thứ quả báo. Một là thường sanh vào nhà tà kiến, hai là tâm thường định hót không được ngay thẳng. Các Phật tử nên biết nghiệp thập ác như thế, phải lãnh lấy mọi sự đau khổ. Lúc bấy giờ trong đại chúng có người đã tạo nghiệp thập ác, nghe Phật nói khổ báo của địa ngục như thế, tự kêu khóc sợ hãi mà bạch Phật rằng: Lạy Đức Thế Tôn, đệ tử chúng con phải làm hạnh lành gì mà được thoát khỏi khổ ấy? Cúi xin Đức Thế Tôn chỉ bảo cho. Phật nói: Các ngươi hãy giáo hóa cho hết thảy chúng sanh chung làm nghiệp phước. Thế nào là tu phước? Nếu có chúng sanh nào đời nay là một người đại thí chủ đứng ra xây cất chùa, tháp, tịnh xá, đời vị lai được phước làm quốc vương, thống lãnh vạn dân khắp nơi đều quy phục. Đời nay làm ấp dương trung chánh, duy na, luân chủ. Đời sau sẽ được làm dương thần, phụ tướng, châu quận đầy đủ tôn sang.
Đời nay khiến quá nhiều người làm các việc công đức, đời vị lai sẽ được làm trưởng giả giàu sang, được người kính nể, bốn đường khai thông. Đời nay hay đốt đèn cúng Phật, đời sau sanh vào cung trời nhật nguyệt quang minh tự chiếu soi. Đời nay hay làm việc bố thí và từ tâm nuôi dưỡng sanh mạng, đời sau sanh nơi giàu có, ăn mặc tự nhiên. Đời nay hay cho người thức ăn uống, đời sau sanh nơi bếp trời, sức lực đầy đủ, thông minh trí huệ, biện tài, thọ mạng lâu dài. Cho thức ăn loài súc sanh được bách bội báo, cho thức ăn kẻ không giới được ngàn bội báo. Cúng dường thầy tỳ kheo trì giới được vạn bội báo. Nếu cúng dường các vị Pháp Sư lưu thông đại thừa, giảng tuyên tạng bí mật của Như Lai, khiến cho đại chúng khai thông, tâm mắt được vô lượng báo. Cúng dường Bồ Tát chư Phật, thọ báo vô cùng. Cúng dường ba bậc người phước báo vô tận. Một là chư Phật, hai là cha mẹ, ba là bệnh nhân. Một lần cúng món ăn mà được phước báo vô lượng như thế, nếu hay thường thường cúng dường thì phước ấy không bao giờ cùng tận được. Đời nay xách nước cho chúng tăng, đời sau áo mặc tự nhiên, mọi người kính mến, thân hình đoan chánh, mặt mắt tươi đẹp. Đời nay hay tán dương Phật và ham đọc tụng kinh pháp, đời sau tiếng nói hòa nhã nhiệm màu, ai nghe tiếng cũng vui mừng. Đời nay hay giữ giới, đời sau đoan chánh oai nghi, là bậc tối thắng trong loài người. Đời nay hay đào giếng hoặc để lưu, để thùng nước cho người qua lại dùng, trồng cây bên đường cho người nghỉ mát. Đời sau sanh xứ nào cũng làm nhân dương, trăm mùi ăn uống nghĩ tới là có đưa lại. Đời nay hay in ấn, viết chép kinh pháp cho người đọc. Đời sau sanh xứ nào miệng biện đa tài, học pháp gì nghe qua một lần đã thấu hiểu. Chư Phật Bồ Tát thường thường gia hộ, là tối thắng trong loài người và thường làm bậc thượng thủ. Đời nay hay bắt cầu hoặc chở thuyền cho người qua sông. Đời sau sanh xứ nào đều có đầy đủ bảy báo, mọi người khen kính và chiêm ngưỡng, đi lại ra vào được người nâng đỡ. Phật bảo A Nan tôi rằng: Các chỗ trong kinh như ta nói nhân quả khuyên chúng sanh đọc tụng tu hành được qua khỏi khổ nạn. Nếu nghe kinh này sanh lòng phỉ báng, kẻ đó ngay đời hiện tại lưỡi sẽ bị rơi rụng. Khi đó A Nan tôi bạch Phật rằng: Lại Đức Thế Tôn, kinh này tên gọi là gì và khuyến phát thế nào? Cúi xin Ngài chỉ giáo. Phật bảo A Nan tôi rằng: Kinh này tên là Thiện Ác Nhân Quả, cũng gọi là Kinh Bồ Tát Phát Nguyện Tu Hành Thọ Trì như thế. Khi Phật nói kinh xong, trong chúng có 8 dạng người. Trời phát tâm A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, và có 100.000 người con gái chuyển nữ thành nam. 1.200 ác nhân bỏ ý ác, biết đời trước của mình. Vô lượng trời người được vô sanh nhận, thường được hưởng khoái lạc. Vô lượng thính giả sanh các cõi tịnh độ, cũng được làm bạn với chư Phật Bồ Tát. Hết thảy đại chúng về nhà làm phước, hoan hỷ phụng hành. Phật nói kinh Thiện Ác Nhân Quả.
Kinh Nghiệp Báo, Tạng Kinh. Thuở Đức Phật còn tại tiền, có chàng thanh niên tên Suha thắc mắc trước trạng huống bất đồng giữa loài người, muốn tìm chân lý, đến gần Ngài và bạch rằng: Bạch Đức Thế Tôn, vì lý do gì và do nguyên nhân nào mà trong đời có người yếu, có người thọ, người bệnh hoạn và người khỏe mạnh, người xấu xa và người đẹp đẽ? Có hạng người làm gì cũng không ai làm theo, nói chi cũng không ai nghe. Và hạng người có thế lực, làm gì cũng có người theo, nói chi cũng có người nghe. Có người nghèo khổ, có người giàu sang, có người sanh trưởng trong gia đình thấp hèn, có người sanh trong dòng dõi cao sang, có người dốt và có người trí huệ. Đức Phật trả lời: Tất cả chúng sanh đều mang cái nghiệp của chính mình như một di sản, như người bạn đồng hành đi theo ta từ đời này qua đời khác. Chính vì cái nghiệp riêng của mỗi người mỗi khác nên mới có cảnh dị đồng giữa chúng sanh. Rồi Đức Phật giải thích cho Suha nghe từng trường hợp. Nếu người kia trọn đời chỉ biết sát sanh, bàn tay luôn luôn đẫm máu, hàng ngày sống trong sự giết chóc và gây thương tích không chút xót thương, do tính hiếu sát ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, người ấy sẽ bị quả báo chết yểu. Nếu người kia luôn luôn thận trọng, không hề xúc phạm đến tính mạng của ai, sống xa gươm đao, giáo mát và các loại khí giới, lấy lòng từ ái đối với tất cả chúng sanh, do sự không sát sanh ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, người ấy sẽ trường thọ. Nếu người kia độc ác, luôn luôn tìm cách hại người, luôn luôn dùng đấm đá và gươm đao đối xử với người, do nết hung dữ, nếu tái sanh trong cảnh người, người ấy sẽ ương yếu bệnh hoạn. Nếu người kia không bao giờ làm tổn thương ai, do đức tánh hiền lương nhu hòa, nếu tái sanh trong cảnh người, người ấy sẽ được mạnh khỏe. Nếu người kia thô lỗ cộc cằn, luôn luôn giận dữ, chửi mắng, nguyền rủa kẻ khác, do hậu quả của sự thô lỗ cộc cằn ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, người ấy sẽ xấu xí. Nếu người kia thanh tao nhã nhặn, dầu ai có chửi mắng thậm tệ cũng không hề oán giận và tìm cách trả thù, do hậu quả của phong thái thanh nhã ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, người ấy sẽ đẹp đẽ. Nếu người kia có tánh đố kỵ, thèm thuồng, ham muốn lợi danh của kẻ khác, không biết tôn kính người đáng kính, luôn luôn chứa chấp lòng ganh tị, do hậu quả của tính tật đố ganh tị ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, sẽ là người không có ảnh hưởng, nói gì không ai nghe, làm gì không ai theo. Nếu người kia không có tánh đố kỵ, không thèm thuồng ham muốn lợi danh của người khác, biết tôn trọng người đáng kính, không chứa chấp lòng ganh tị, do ảnh hưởng của tâm không ganh tị ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, sẽ là người có thế lực, nói gì cũng có người nghe, làm gì cũng có người theo. Nếu người kia không bao giờ biết bố thí vật gì, do tánh keo kiệt, bám níu vào tài sản sự nghiệp của mình, nếu tái sanh trong cảnh người, sẽ là người nghèo nàn thiếu thốn. Nếu người kia giàu lòng quảng đại, tánh ưa bố thí cúng dường, do lòng quảng đại rộng rãi ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, sẽ là người giàu có dư dả. Nếu người kia không biết phục thiện, tánh ưa kiêu hãnh, không tôn trọng người đáng kính, do tánh ngạo mạn và vô lễ ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, sẽ là người đê tiện thấp hèn. Nếu người kia biết phục thiện, tánh không kiêu hãnh, biết tôn trọng người đáng kính, do đức tính biết phục thiện
và có lễ độ ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, sẽ là người sang trọng quyền quý. Nếu người kia không chịu đến gần người có tài đức để học hỏi điều hay lẽ phải và phân biệt chánh tà, điều gì nên thực hành và điều gì không nên thực hành, điều gì nên làm và điều gì không nên làm, điều gì đem lại phước lành cho ta và điều gì dẫn ta đến tình trạng phá sản. Do tình trạng kém học hỏi ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, sẽ là người dốt. Nếu người kia cố công tìm đến bậc đức trọng tài cao để học hỏi, do sự học hỏi chánh đáng ấy, nếu tái sanh trong cảnh người, sẽ là người thông minh trí huệ. Sau khi chấm dứt pháp thoại, chàng thanh niên Suha tín thọ phụng hành lời Phật dạy. Lại nữa, vào thời Đức Phật, một hôm vua Ba Tư Nặc thân hành đến ý kiến Đức Phật và thưa rằng: Bạch Đức Thế Tôn, có phải người dòng dõi vua chúa, quý tộc sau khi mạng chung sẽ sanh vào dòng vua chúa, quý tộc? Còn người nào dòng nô lệ thấp hèn thì sanh vào dòng nô lệ thấp hèn, có đúng vậy không? Phật bảo: Đại vương nên biết trên đời có 4 hạng người. 1. Từ tối đi vào tối. 2. Từ tối đi ra sáng. 3. Từ sáng đi vào tối. 4. Từ sáng tiến đến sáng. Thế nào là từ tối đi vào tối? Nghĩa là người này sinh ra đời chịu nhiều sự khổ, thế mà chẳng lo tu thiện để chuyển nghiệp xấu, lại làm việc ác, chẳng khác nào từ chỗ tối đi vào chỗ tối tăm khổ sở hơn. Người từ chỗ tối đi đến chỗ sáng là người sinh ra đời từ thân mạng cho đến vật chất không bằng ai, nhưng họ ý thức đó là nghiệp xấu đời trước, nên ăn năn sám hối, pháp tâm cúng dường, bố thí làm lành lánh dữ. Người như thế là biết tiến tới ánh sáng tốt đẹp cho hiện tại và tương lai. Người từ chỗ sáng đi đến chỗ tối, tức là người này sanh ra đời hưởng cảnh giàu sang, nhưng không biết tạo thêm phước lành, lại còn tham lam, keo kiệt, kiêu căng, hống hách, tạo nhiều ác nghiệp. Người như thế chẳng khác nào từ chỗ sáng đi vào bóng tối, nghèo đói, thấp hèn, khổ đau. Người từ chỗ sáng đi đến chỗ sáng là người có căn lành đời trước, nên sanh vào nhà tôn quý, hưởng cảnh giàu sang, lại tiếp tục bố thí cúng dường, làm nhiều việc thiện, trên kính dưới nhường. Người như thế là từ chỗ sáng tiến đến ánh sáng tốt đẹp thanh cao hơn. Lại nữa, một thời Đức Phật an trú ở thành Xá Vệ, vườn Thắng Lâm. Một hôm, Hoàng hậu Malika đi đến Đức Thế Tôn. Sau khi đảnh lễ rồi ngồi xuống một bên bạch rằng: Bạch Đức Thế Tôn, do nhân gì, do duyên gì, có một số nữ nhân dùng sắc xấu, hình dáng hạ liệt, nghèo khổ, tài sản ít, sở hữu ít, ảnh hưởng uy tín ít. Do nhân gì, do duyên gì, có một số nữ nhân dùng sắc xấu, hình dáng hạ liệt, nhưng lại giàu sang, tài sản lớn, sở hữu lớn, uy tín ảnh hưởng lớn. Do nhân gì, do duyên gì, có một số nữ nhân dùng sắc xinh đẹp, nhưng lại nghèo khổ, tài sản ít, sở hữu ít, ảnh hưởng uy tín ít. Do nhân gì, do duyên gì, có một số nữ nhân dùng sắc xinh đẹp, thù thắng giàu sang, tài sản lớn, sở hữu lớn, ảnh hưởng uy tín lớn. Phật dạy: Này Malika, nếu hạng nữ nhân nào nhiều phẫn nộ, não hại, bị người ta nói động đến một chút, liền nổi nóng, sừng sộ, sân hận, gây hấn bất mãn,
lại không biết cúng dường cho chư vị sa môn, bà la môn thức ăn, vật uống, vải mặc, xe cộ, giường nằm, chỗ ở, đèn đuốc, thuốc uống. Tánh tình keo kiệt, thấy người khác được lợi dưỡng, cung kính, tôn trọng, đảnh lễ, cúng dường, thì ganh tị tức tối, trói buộc bởi ganh tị. Người đó sau khi từ bỏ cõi đời này, tái sanh trở lại, do sân hận keo kiệt nên lãnh thọ thân thể xấu xí, hình dáng hạ liệt, nghèo khổ, tài sản ít, sở hữu ít, ảnh hưởng uy tín ít. Này Malika, nếu nữ nhân nào hay phẫn nộ, não hại, dầu bị nói ít, liền nổi nóng, sừng sộ, gây hấn, biểu lộ sự bất mãn, oán hận. Nhưng người này biết cúng dường cho sa môn, bà la môn món ăn, vật uống, vải mặc, xe cộ, giường nằm, chỗ ở, đèn đuốc, thuốc uống. Tánh không keo kiệt, thấy người khác được lợi dưỡng, cung kính, tôn trọng, đảnh lễ, cúng dường, thì không ganh tị tức tối. Người ấy sau khi mạng chung, tái sanh trở lại, do sân hận nên bị quả báo dung sắc xấu, hình dáng hạ liệt. Nhờ biết cúng dường nên hưởng được phước báo giàu sang, tài sản lớn, uy tín ảnh hưởng lớn. Này Malika, nếu nữ nhân nào không nổi nóng, não hại, tuy bị nói nhiều, không biểu lộ phẫn nộ, sân hận, bất mãn, gây hấn, nhưng người này keo kiệt, không biết cúng dường cho sa môn, bà la môn món ăn, vật uống, vải mặc, xe cộ, giường nằm, trú xứ, đèn đuốc, thuốc uống. Tánh hay đố kỵ, nhìn thấy người khác được lợi dưỡng, cung kính, tôn trọng, đảnh lễ, cúng dường, thì ganh tị, tức tối, trói buộc bởi ganh tị. Người ấy sau khi từ bỏ cõi đời này, tái sanh trở lại, nhờ không sân hận nên dung sắc xinh đẹp thù thắng. Do keo kiệt không biết cúng dường, bố thí nên phải chịu cảnh nghèo khổ, tài sản ít, sở hữu ít, ảnh hưởng uy tín ít. Này Malika, nếu nữ nhân nào không phẫn nộ, não hại, tuy bị nói nhiều nhưng không nổi nóng, nổi sân, không có biểu lộ sân hận, gây hấn, bất mãn, người này lại hay cúng dường cho chư vị sa môn, bà la môn món ăn, vật uống, vải mặc, xe cộ, giường nằm, trú xứ, đèn đuốc, thuốc uống. Tánh tình không keo kiệt, thấy người khác được lợi dưỡng, không ganh tị tức tối. Người đó sau khi thân hoại mạng chung, tái sanh trở lại, nhờ không sân hận, biết cúng dường nên hưởng được phước báo dung sắc xinh đẹp, giàu sang, tài sản nhiều, sở hữu lớn, ảnh hưởng uy tín lớn. Sau khi Phật thuyết giảng xong, Hoàng hậu Malika thưa rằng: Bạch Đức Thế Tôn, bắt đầu từ nay con sẽ không phẫn nộ, não hại. Dù bị nói nhiều, con cũng không nóng giận, oán hận, gây hấn, bất mãn. Con sẽ cúng dường cho chư vị sa môn, bà la môn món ăn, vật uống, vải mặc, xe cộ, giường nằm, trú xứ, đèn đuốc, thuốc uống. Thấy người khác được lợi dưỡng, cung kính, tôn trọng, đảnh lễ, cúng dường, con sẽ không ganh tị tức tối. Thật vi diệu thay, bạch Thế Tôn, mong Ngài nhận con làm nữ cư sĩ, từ nay cho đến ngày mãn chung. Đức Phật hứa khả truyền trao ngũ giới cho Hoàng hậu Malika, rồi lại thuyết pháp về nghĩa vô thường. Mọi người đều đắc quả tu đàng hoàng. Phật nói kinh nghiệp báo sai biệt. Dịch giả Thích Tuệ Thông. Tôi nghe như vậy, một thuở nọ Phật ở rừng Kỳ Đà, vườn cấp cô độc. Bấy giờ Phật bảo trưởng giả Lực Đề Tà Tử Thủ Ca rằng:
Ta sẽ vì ông nói pháp môn thiện ác nghiệp báo sai biệt. Ông phải lắng nghe, khéo ghi nhớ và suy nghĩ. Bấy giờ Thủ Ca đáp: Thưa dân Thế Tôn, con nguyện muốn nghe. Phật bảo Thủ Ca: Tất cả chúng sinh có liên quan với nghiệp, nương tựa nơi nghiệp, theo nghiệp tự chuyển. Do nhân duyên ấy có phân ra thượng, trung, hạ, sai khác chẳng đồng. Hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo mạng sống ngắn ngủi, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo mạng sống trường thọ, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo nhiều bệnh tật, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo ít bệnh tật, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo thân xấu xí, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo thân đẹp đẽ, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo quy thế yếu, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo quy thế mạnh, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo dòng họ hạ tiện, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo dòng họ cao thượng, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh của cải ít, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh của cải nhiều, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo thấy biết sai lệch không đúng nhân quả, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo có trí chân chính, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo địa ngục, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo súc sinh, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo ngạ quỷ, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo Atula, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo làm người, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo trời dục giới, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo trời sắc giới, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo trời vô sắc giới, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo cố định, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo không cố định, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo sinh chỗ biên địa, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được phước báo sinh nơi thành phố thủ đô, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo phải chịu đủ tuổi thọ ở địa ngục, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo phân nửa tuổi thọ ở địa ngục, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo tạm vào liền ra, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh làm mà chẳng tập, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh tập mà chẳng làm, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh cũng tập cũng làm, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh chẳng làm chẳng tập, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh trước vui sau khổ, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh trước khổ sau khổ, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh trước vui sau vui, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh trước khổ sau vui, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh nghèo mà thích bố thí, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh giàu mà tham lam, bỏn sẻn, ích kỷ, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được thân vui mà tâm chẳng vui, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được tâm vui mà thân chẳng vui, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh được thân tâm đều vui, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh thân tâm đều chẳng vui, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh tuổi thọ tuy hết mà nghiệp chẳng hết, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh nghiệp tuy hết mà tuổi thọ chẳng hết, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh nghiệp và tuổi thọ đều hết, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh nghiệp và tuổi thọ cả hai đều chẳng hết mà đoạn trừ tất cả phiền não, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh đọa vào đường ác mà thân hình đẹp lạ, mày mắt đoan trang, màu da tươi sáng, được mọi người thích nhìn, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh nơi đường ác mà thân hình xấu xí, da dẻ thô nhám, người chẳng thích nhìn, hoặc có nghiệp khiến chúng sinh sinh vào đường ác thân miệng hôi thối, các căn khiếm khuyết, hoặc có chúng sinh tập hạnh thế gian 10 bất thiện nghiệp
bị ác báo bên ngoài. Hoặc có chúng sinh tập hạnh thế gian 10 điều thiện nghiệp được phước báo thù thắng bên ngoài. Ví như có chúng sanh lễ Phật, lễ tháp được 10 thứ phước báo, bố thí pháp được 10 phước báo, cúng thí lọng báo được 10 phước báo, cúng thí chuông linh được 10 phước báo, cúng thí y phục được 10 phước báo, cúng thí chén bát được 10 phước báo, cúng thí thức ăn nước uống được 10 phước báo, cúng thí giày dép được 10 phước báo, cúng thí hương hoa được 10 phước báo, cúng thí đèn sáng được 10 phước báo, cung kính chắp tay được 10 phước báo, cúng thí thuốc trị bệnh được 10 phước báo, cúng thí cầu bắc qua sông rạch được 10 phước báo, cúng thí dù che được 8 phước báo, cúng thí khăn lau được 6 phước báo, cúng thí gối nằm được 6 phước báo. Đó là lượt nói tên pháp môn các nghiệp sai khác. Phật Bảo Thủ Ca có 10 thứ nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo cuộc sống ngắn ngủi. Thế nào là 10? Một là tự làm việc sát sinh, hai là khuyên người khác sát sinh, ba là khen ngợi việc giết hại, bốn là thấy giết hại sinh tâm vui theo, năm là đối với người mà mình oán ghét muốn họ bị tiêu diệt, sáu là thấy người mình oán ghét tiêu diệt rồi sinh tâm vui mừng, bảy là phá hoại bào thai, tám là dạy người tự hủy hoại thân mình, chín là xây dựng lò sát sinh, 10 là tự làm vũ khí chiến tranh và dạy người tàn hại lẫn nhau. Do 10 nghiệp này bị quả báo mạng sống ngắn ngủi. Lại có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh được mạng sống lâu dài. Thế nào là 10? Một là tự mình không sát sinh, hai là khuyên người không sát sinh, ba là khen ngợi việc không sát sinh, bốn là thấy người khác không sát sinh, tâm sinh vui mừng, năm là thấy người và vật bị giết, tạo phương tiện giúp thoát khỏi nạn chết, sáu là thấy người sợ chết, an ủi tâm họ, bảy là thấy người sợ sệt, giúp họ được bình an, tám là thấy các đau khổ hoạn nạn, khởi tâm thương xót, chín là thấy các hoạn nạn cấp bách, liền khởi tâm đại từ bi, 10 là thường bố thí cho chúng sinh các thức ăn nước uống. Do 10 nghiệp trên được phước báo sống lâu dài. Lại nữa, có 10 nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo nhiều bệnh tật. Những gì là 10? Một là vui thích đánh đập tất cả chúng sinh, hai là khuyên người khác hoặc bảo họ đánh đập, ba là khen ngợi việc đánh đập, bốn là thấy người đánh đập tâm sinh vui mừng, năm là não loạn cha mẹ khiến tâm sinh lo buồn, sáu là nổi loạn hiền thánh, bảy là thấy người bệnh hoạn đau khổ thì sinh tâm vui mừng, tám là thấy người bệnh hoạn tâm vui vẻ thì mình không vui, chín là dùng thuốc giả cho bệnh nhân uống không hết bệnh, 10 là do ăn đêm chưa tiêu hết mà lại ăn thêm. Do 10 nghiệp trên nên bị quả báo nhiều bệnh tật. Lại nữa, có 10 nghiệp khiến chúng sinh được phước báo ít bệnh tật. Thế nào là 10? Một là chẳng thích đánh đập tất cả chúng sinh, hai là khuyên người khác chẳng nên đánh đập, ba là khen ngợi việc không dùng roi gậy, bốn là thấy người không đánh đập, tâm sinh vui mừng, năm là cung kính cúng dường cha mẹ và những người bệnh tật, sáu là thấy hiền thánh bệnh hoạn chăm sóc cúng dường, bảy là thấy người bệnh hoạn vui vẻ thì mình rất hoan hỷ, tám là thấy người bệnh khổ thì cho thuốc hay là khuyên mọi người giúp đỡ,
9 là thấy người bệnh khổ khởi tâm thương xót giúp đỡ. 10 là đối với các thức ăn nước uống tự biết tiết độ. Do 10 nghiệp trên nên được phước báo ít bệnh tật. Lại nữa, có 10 nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo xấu xí. Những gì là 10? 1 là thích khởi tâm sân hận. 2 là thích nuôi dưỡng lòng sân hận. 3 là si mê với người. 4 là não loạn chúng sinh. 5 là đối với cha mẹ không có tâm ái kính. 6 là đối với các bậc hiền thánh tâm không cung kính. 7 là chiếm đoạt của cải sinh sống và ruộng vườn của hiền thánh. 8 là đối với những nơi tháp miếu thờ Phật đoạn diệt đèn sáng. 9 là thấy người xấu xí khinh khi chê bai. 10 là học theo các việc ác. Lại nữa, có 10 nghiệp khiến chúng sinh được phước báo thân đoan chính. Những gì là 10? 1 là không sân hận. 2 là bố thí quần áo. 3 là yêu kính ông bà cha mẹ. 4 là tôn trọng bậc hiền thánh đạo đức. 5 là thường tô vẽ trang sức tháp thờ Phật và chùa chiền. 6 là quét dọn sạch sẽ nhà cửa tăng đường. 7 là san bằng đất trong tăng Già Lam. 8 là quét rửa tháp Phật. 9 là thấy người xấu xí chẳng sinh lòng khinh chê mà lại khởi tâm cung kính. 10 là thấy người sắc đẹp liền biết nguyên nhân quá khứ đã gieo trồng phước đức nên hôm nay kết quả sắc đẹp. Do 10 nghiệp ấy nên được phước báo sắc đẹp. Lại nữa, có 10 nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo uy thế yếu. Những gì là 10? 1 là sinh khởi tâm tật đố. 2 là thấy người khác được lợi thì mình sinh tâm phiền não. 3 là thấy người kia bất lợi thì mình sinh tâm hoan hỷ. 4 là thấy người khác được danh dự tốt thì ganh ghét. 5 là nếu thấy người khác mất danh dự thì sinh tâm vui vẻ. 6 là thối thức tâm Bồ Đề và phá hủy hình tượng Phật. 7 là đối với cha mẹ của mình và hiền thánh không có tâm hầu hạ cung kính. 8 là chỉ khuyên người tu tập nghiệp uy thế yếu. 9 là làm chướng ngại sự tu hành của các bậc có đạo cao đức trọng. 10 là thấy người uy thế yếu sinh tâm khinh chê. Do 10 nghiệp trên khiến chúng sinh bị quả báo ít uy thế. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh được uy thế mạnh. Những gì là 10? 1 là đối với chúng sinh tâm không tật đố. 2 là thấy người khác được lợi tâm sinh vui mừng. 3 là thấy người khác mất lợi tâm khởi thương xót. 4 là thấy người khác được tiếng khen tốt sinh tâm vui mừng. 5 là thấy người mất tiếng khen tốt thì khuyên nhủ chứ ôm lòng buồn phiền. 6 là phát tâm Bồ Đề tạo hình tượng Phật. 7 là đối với cha mẹ mình và hiền thánh cung kính phụng thờ. 8 là khuyên người xả bỏ nghiệp uy thế yếu. 9 là khuyên người tu hành hạnh đại uy đức. 10 là thấy người không uy đức chẳng sinh lòng khinh chê. Do 10 nghiệp trên được phước báo uy thế lớn. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh bị quả báo dòng họ thấp hèn. Những gì là 10? 1 là chẳng biết kính cha. 2 là chẳng biết kính mẹ. 3 là chẳng biết kính sa môn. 4 là chẳng biết kính Bà La Môn. 5 là đối với các bậc thầy bạn lớn tuổi chẳng quý kính. 6 là đối với các bậc sư trưởng chẳng phụng thờ cúng dường. 7 là thấy các bậc lớn tuổi chẳng đón tiếp mời ngồi. 8 là đối với những lời dạy bảo của cha mẹ chẳng vâng theo. 9 là đối với những lời dạy của các bậc hiền thánh
cũng chẳng thọ cháu. 10 là khinh miệt dòng họ thấp hèn, do 10 nghiệp trên bị quả báo sinh trong dòng họ thấp hèn. Lại nữa có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh được phước báo dòng họ cao thượng. Những gì là 10? 1 là khéo biết kính cha, 2 là khéo biết kính mẹ, 3 là khéo biết kính sa môn, 4 là khéo biết kính Bà La Môn, 5 là cung kính và giúp đỡ các bậc tôn trưởng, 6 là phụng thờ sư trưởng, 7 là gặp các bậc tôn trưởng tiếp đón mời ngồi, 8 là tôn kính vâng theo những lời dạy bảo của cha mẹ, 9 là đối với những lời dạy bảo của hiền thánh tôn kính thọ giáo, 10 là chẳng khinh bỉ dòng họ thấp hèn. Do 10 nghiệp ấy được phước báo dòng họ cao thượng. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh bị quả báo tài sản ít. Những gì là 10? 1 là tự làm việc trộm cướp, 2 là khuyên người khác trộm cướp, 3 là khen ngợi việc trộm cướp, 4 là thấy người trộm cướp sinh tâm vui mừng, 5 là đối với của cải của cha mẹ lại cắt giảm, 6 là đối với tài sản của bậc thánh thì chiếm đoạt, 7 là thấy người khác được lợi tâm không hoan hỷ, 8 là làm chướng ngại không cho người khác được lợi, 9 là thấy người khác bố thí không sinh tâm tùy hỷ, 10 là thấy đời đói thiếu tâm không thương xót mà lại còn khởi tâm vui mừng. Do 10 nghiệp trên bị quả báo tài sản ít. Lại nữa có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh được phước báo tài sản nhiều. Những gì là 10? 1 là xa lìa việc trộm cướp, 2 là khuyên người khác không trộm cướp, 3 là khen ngợi việc không trộm cướp, 4 là thấy người khác không trộm cướp sinh tâm vui mừng, 5 là thường cúng dường những tài vật để nuôi sống cha mẹ, 6 là đối với những bậc hiền thánh tôn trưởng thường cung cấp cho những vật cần thiết, 7 là thấy người được lợi sinh tâm vui mừng, 8 là thấy người cầu lợi thì tạo phương tiện giúp đỡ, 9 là thấy người bố thí sinh tâm vui mừng, 10 là thấy người đời đói rét khởi tâm thương xót. Do 10 nghiệp trên nên khiến chúng sinh được phước báo tài sản nhiều. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh bị quả báo tà kiến. Những gì là 10? 1 là chẳng có tâm thưa hỏi các bậc sa môn đại đức trí huệ, 2 là diễn giảng pháp ác, 3 là chẳng hay thọ trì tu tập chính pháp, 4 là khen ngợi pháp tà kiến, 5 là đối với Phật pháp lẫn tiếc chẳng nói cho người biết, 6 là thân cận người tà kiến, 7 là xa lìa bậc thánh trí, 8 là khen ngợi pháp hành tà kiến, 9 là xả bỏ chính kiến, 10 là thấy người gian ác ngu si khinh chê hủy bán. Do 10 nghiệp trên nên khiến chúng sinh bị quả báo tà kiến. Lại nữa có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh được phước báo trí chân chính. Những gì là 10? 1 là khéo hay thưa hỏi các bậc sa môn thông minh trí huệ, 2 là diễn thuyết thiện pháp, 3 là nghe rồi giữ gìn và truyền bá rộng rãi, 4 là thấy pháp chân chính thì khen ngợi, 5 là thích thuyết pháp chân chính, 6 là gần gũi người trí huệ, 7 là thâu thập giữ gìn chính pháp, 8 là tinh tấn tu tập nghe nhiều, 9 là xa lìa người ác tà kiến, 10 là thấy người gian ác ngu si chẳng sinh tâm khinh chê. Do 10 nghiệp trên nên khiến chúng sinh được phước báo trí huệ chân chính. Lại nữa,
có 10 nghiệp khiến chúng sinh bị quả báo đọa địa ngục. Những gì là 10? Một là thân làm việc cực ác, hai là miệng nói lời cực ác, ba là ý nghĩ điều cực ác, bốn là không tin nhân quả, không có kiếp sau, năm là không tin nhân quả, chúng sinh trước sau không thay đổi, sáu là khởi cái thấy không có nguyên nhân, bảy là khởi cái thấy có người làm, tám là khởi tham, sân, si, mạn nghi, ác kiến, chín là khởi kiến chấp thân kiến, biên kiến, tà kiến, giới cấm thủ, 10 là chẳng biết báo ân. Do 10 nghiệp trên bị quả báo đọa địa ngục. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh bị quả báo súc sinh. Những gì là 10? Một là thân làm điều ác bậc trung, hai là miệng nói điều ác bậc trung, ba là ý nghĩ nghiệp ác bậc trung, bốn là từ phiền não tham lam khởi ác nghiệp, năm là từ phiền não sân hận khởi ác nghiệp, sáu là từ phiền não si mê khởi ác nghiệp, bảy là chửi mắng chúng sinh, tám là não hại chúng sinh, chín là bố thí vật không thanh tịnh như thịt cá, dâm nữ, thuốc độc, vũ khí giết người, vân vân. 10 là phạm giới tà dâm. Do 10 nghiệp trên khiến chúng sinh bị quả báo súc sinh. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh bị quả báo ngạ quỷ. Những gì là 10? Một là thân làm nghiệp ác nhẹ, hai là miệng nói nghiệp ác nhẹ, ba là ý nghĩ nghiệp ác nhẹ, bốn là khởi nhiều lòng tham, năm là khởi tham diệt ác, sáu là tật đố, bảy là tà kiến, tám là keo kiệt luyến tiếc tài sản ngay đó liền chết, chín là do bệnh khổ đói khát mà chết, 10 là bức não khô khát mà chết. Do 10 nghiệp trên bị quả báo ngạ quỷ. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh bị quả báo Atula. Những gì là 10? Một là thân làm nghiệp ác nhẹ, hai là miệng nói điều ác nhẹ, ba là ý nghĩ điều ác nhẹ, bốn là kiêu mạn, năm là ngã mạn, sáu là tăng thượng mạn, bảy chấp có cái ta và những vật sở hữu của ta mà sinh tâm kiêu mạn, tám là mình không có đạo đức mà cho là mình có đạo đức, chín là mình không bằng người mà lại cho rằng mình hơn người, 10 là hồi hướng các việc lành để được sinh về cõi Atula. Do 10 nghiệp trên nên khiến chúng sinh bị quả báo Atula. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh được phước báo làm người. Những gì là 10? Một là không sát sinh, hai là không trộm cướp, ba là không tà dâm, bốn là không vọng ngữ, năm là không nói lời thêu dệt, sáu là không nói lời đâm thọc, bảy là không nói lời ác khẩu, tám là không tham lam, chín là không sân nhuế, 10 là không tà kiến. Đối với 10 thiện nghiệp không giữ được hoàn toàn tốt. Do 10 nghiệp trên nên khiến chúng sinh được phước báo sinh trong loài người. Lại nữa, có 10 nghiệp khiến chúng sinh được phước báo trời dục giới. Đó là đầy đủ những điều thắng diệu để tu hành tăng tiến 10 nghiệp thiện. Lại nữa, có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh được phước báo trời sắc giới. Chỗ gọi là tu hành còn rơi rớt 10 nghiệp thiện cùng các bậc thiền định tương ương. Lại có 4 nghiệp hay khiến chúng sinh được phước báo trời vô sắc giới. Một là vượt qua tất cả tưởng về sắc giới, diệt những cái có đối với tưởng vân vân, vào định không vô biên xứ.
2 là vượt qua tất cả không xứ định, thức xứ định. 3 là vượt qua tất cả thức xứ định vào vô sở hữu xứ định. 4 là vượt qua vô sở hữu xứ định vào phi tưởng phi tưởng xứ định. Do 4 nghiệp trên được phước báo trời vô sắc giới. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh quyết định thọ phước báo. Nếu người ở chỗ Phật, Pháp, Tăng và người trì giới mà biết cung kính bố thí cúng dường, do nghiệp thiện này phát nguyện hồi hướng, tức được giảng sinh vào cõi lành, đó gọi là quyết định có phước báo. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh không quyết định có thọ quả báo. Nếu tạo nghiệp lành, chẳng phải là tâm chí thành chí thiết, làm rồi chẳng tu tập thêm, lại chẳng phát nguyện hồi hướng nơi thọ sinh, đó gọi là không nhất định có được quả báo. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh vì quả báo sinh vào vùng biên địa hạ tiện, là do cái nhân đời trước không biết nương nơi Phật Pháp Tăng và đại chúng tu học để tạo phước, lại không phát nguyện hồi hướng. Do tạo nghiệp như thế nên sinh vào vùng biên địa hạ tiện, thọ quả báo hoặc tốt hoặc xấu. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh được phước báo sinh ở giữa thủ đô thành phố, là do cái nhân đời trước ở nơi Phật Pháp Tăng thanh tịnh trì giới, và đại chúng khởi tâm cúng dường bố thí không luyến tiếc, và siêng năng tu học. Do thiện căn này phát nguyện cầu sinh Trung Quốc lại được gặp Phật, và nghe chính pháp thọ hưởng được nhiều phước báo thanh tịnh thượng diệu. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh phải chịu tuổi thọ đầy đủ ở địa ngục, là vì chúng sinh ấy tạo nghiệp địa ngục rồi, không có tâm hổ thẹn, lại chẳng lìa chán, không biết sợ sệt, ngược lại sinh tâm hoan hỷ, chẳng cầu sám hối mà tạo thêm ác nghiệp chồng chất nhiều lớp, như Đề Bà Đạt Đa vân vân. Do nghiệp đó nên phải chịu đầy đủ tuổi thọ ở địa ngục. Lại nữa có nghiệp khiến chúng sinh đọa vào địa ngục, chỉ chịu phân nửa số tuổi thọ rồi chết yểu, chẳng sống đầy đủ tuổi thọ trong địa ngục, là vì chúng sinh ấy tạo nghiệp địa ngục tích lũy thành rồi, sau đó sinh tâm sợ sệt hổ thẹn, xa lìa, sám hối, từ bỏ, chẳng có tâm tạo thêm. Do nghiệp trên nên đọa vào địa ngục, sau đó hối hận nên chỉ thọ phân nửa số tuổi nơi địa ngục rồi chết yểu, chẳng sống hết tuổi thọ ở địa ngục, như vua A Xà Thế giết cha rồi sau đó ăn năn sám hối, bị tội tạm vào địa ngục liền được thoát ra. Nhân đó Đức Thế Tôn nói kệ rằng: nếu người tạo trọng tội, làm xong rất ăn năn, sám hối chẳng tái phạm, hay trừ căn bản nghiệp. Lại có nghiệp làm mà chẳng huân tập, là vì chúng sinh ấy thân khẩu ý vân vân tạo các nghiệp ác. Tạo rồi tâm sinh lo sợ, hổ thẹn xa lìa, rất tự ăn năn, lại chẳng tạo thêm nữa, đó gọi là làm mà chẳng tập. Lại có nghiệp tập mà chẳng làm, là vì chúng sinh ấy tự mình chẳng tạo nghiệp, nhưng do tâm ác dạy người làm ác, đó gọi là tập mà chẳng làm. Lại có nghiệp cũng làm cũng tập, là vì chúng sinh tự thấy mình tạo các nghiệp ác rồi mà tâm không sửa đổi, lại còn tạo thêm và dụ dẫn người khác cùng tạo, đó gọi là cũng làm cũng huân tập. Lại có nghiệp chẳng làm chẳng tập, là vì chúng sinh ấy tự mình chẳng tạo nghiệp lành dữ, cũng chẳng dạy người khác tạo nghiệp vân vân, đó gọi là chẳng làm chẳng tập. Lại có nghiệp ban đầu vui sau khổ,
Là vì chúng sinh ấy được người khuyên thực hành bố thí. Họ hoan hỷ bố thí không keo kiệt, nhưng sao lại hối hận? Do nhân duyên đó sinh ở loài người, trước tuy giàu vui, sao lại nghèo khổ? Lại có nghiệp ban đầu khổ, sao vui? Là vì chúng sinh ấy lúc nhỏ không bố thí, sao được người khuyên bảo cố gắng bố thí chút ít. Bố thí rồi tâm hoan hỷ không hối tiếc. Do nhân duyên đó sinh ra ở nhân gian ban đầu nghèo khổ, sao lại giàu vui? Đó gọi là ban đầu khổ sao vui. Lại có nghiệp ban đầu khổ sao khổ? Là vì chúng sinh ấy xa lìa thiện tri thức, không khuyên bảo người bố thí, cho đến chẳng hay thực hành một chút bố thí. Do nhân duyên ấy sinh ở nhân gian ban đầu thời nghèo khổ, sao cũng nghèo khổ. Lại có nghiệp ban đầu vui, sao cũng vui. Là vì chúng sinh ấy gần thiện tri thức khuyên dạy thực hành bố thí, liền sinh hoan hỷ, mãi tu hành bố thí. Do nhân duyên đó sinh ở nhân gian ban đầu thời giàu vui, sao cũng giàu vui. Lại có nghiệp nghèo mà vui thích bố thí. Là vì chúng sinh ấy trước từng làm việc bố thí mà chẳng gặp Phật Pháp Tăng, sau đó lưu chuyển trong sinh tử, sinh vào loài người. Do chẳng gieo được phước điền vào tam bảo, cho nên phước báo nhỏ hẹp, hoặc được hoặc mất. Do xưa kia từng tập bố thí, nên tuy ở nơi nghèo mà thích thực hành bố thí. Lại có nghiệp nghèo mà tham lam bỏng sẻn. Là vì chúng sinh ấy xa lìa thiện tri thức, không khuyên bảo người, và chính mình cũng chẳng thực hành bố thí. Do nhân duyên đó sinh nơi bần cùng, lại còn tham lam bỏng sẻn. Lại có nghiệp giàu mà tham lam bỏng sẻn. Là vì chúng sinh ấy chưa từng bố thí, nhờ duyên lành gặp thiện tri thức khuyên bảo, tạm thực hành một lần cúng dường tam bảo. Do phước điền thù thắng nên tài sản đầy đủ, trước chẳng từng tập bố thí, nên tuy giàu mà sang tham. Lại có nghiệp giàu mà hay bố thí. Là vì chúng sinh ấy gặp thiện tri thức, tu hành bố thí, lại gieo được phước điền vào tam bảo. Do nhân duyên đó giàu to nhiều của cải, và thích thực hành bố thí. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh được thân vui mà tâm chẳng vui, như phàm phu mà có phước. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh được tâm vui mà thân chẳng vui, như la hớn vô phước. Lại có nghiệp khiến chúng sinh được thân tâm đều vui, như la hướng đầy đủ phước báo. Lại có nghiệp khiến chúng sinh thân tâm đều chẳng vui, như phàm phu vô phước. Lại có nghiệp khiến chúng sinh mạng sống hết mà nghiệp chẳng hết. Là vì chúng sinh ấy từ địa ngục chết rồi trở lại sinh vào địa ngục, súc sinh, ngạ quỷ, cho đến trời, người, Atula vân vân cũng lại như thế. Đó gọi là mạng sống hết mà nghiệp chẳng hết. Lại có nghiệp khiến chúng sinh nghiệp hết mà mạng sống không hết. Là vì chúng sinh ấy vui hết thì thọ khổ, khổ hết thì thọ vui, vân vân. Đó gọi là nghiệp hết mà mạng sống không hết. Lại có nghiệp khiến chúng sinh nghiệp và mạng sống đều chẳng hết. Là vì chúng sinh ấy từ địa ngục chết rồi sinh vào loại súc sinh và ngạ quỷ, cho đến trời, người, Atula vân vân. Đó gọi là nghiệp và mạng đều chẳng hết. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh nghiệp và mạng sống đều hết. Là vì chúng sinh ấy hết các phiền não, nghĩa là các bậc Tu Đà Hoàng, Tư Đà Hàm, A Na Hàm, A La Hớn vân vân. Đó gọi là nghiệp và mạng sống đều hết. Lại có nghiệp hay khiến chúng sinh
tuy sinh vào đường ác mà hình dung đẹp lạ, mày mắt đoan trang, da dẻ tươi sáng, được mọi người thích nhìn. Là vì chúng sinh ấy bị phiền não khởi dục, do nhân duyên không làm chủ được mà phạm giới. Tuy sinh vào đường ác mà thân thể tươi sáng, sắc lông đẹp mịn, da dẻ tươi nhuận, được mọi người thích nhìn. Lại có nghiệp khiến chúng sinh sinh nơi đường ác mà hình dung xấu xí, da thân xù xì, người chẳng thích nhìn. Là vì chúng sinh ấy từ phiền não khởi phá giới, do nhân duyên ấy sinh vào đường ác, hình dung xấu xí, người chẳng thích nhìn. Lại có nghiệp khiến chúng sinh đọa vào đường ác, bị thân miệng hôi thối, các căn tàn khuyết. Là vì chúng sinh ấy từ phiền não khởi phá giới, do nhân duyên ấy sinh vào đường ác, thân thể tật nguyền, hơi miệng hôi thối. Lại có 10 nghiệp hay khiến chúng sinh bị quả báo xấu bên ngoài. Là vì chúng sinh ấy thực hành 10 điều ác nghiệp, cho nên chiêu cảm đến các vật dụng bên ngoài đều chẳng đầy đủ. Một là do người kia hành sát sinh, nên khiến quả báo bên ngoài như chiến tranh, thiên tai, địa ách, quả đất có vị mặn, cây thuốc yếu ớt, vân vân. Hai là do nghiệp trộm cướp, nên chiêu cảm đến thời tiết xấu, như thiên tai, địa ách, sương muối, mưa đá, sinh nhiều sâu bọ, châu chấu, vân vân, khiến đời đói rét. Ba là do nghiệp tà dâm, nên chiêu cảm đến vật bên ngoài, sinh ra thảy nhiều hôi nhơ. 4 và 5 là do nghiệp đâm thọt chiêu cảm bề mặt quả đất cao thấp chẳng bằng, có nhiều núi đồi, gò ụ, gốc cây, hầm hố. 6 là do nghiệp ác khẩu, nên chiêu cảm quả báo bên ngoài, như có nhiều ngói, đá, cát, sỏi thô xấu, ác vật chẳng thể tiếp cận. 7 là do nói lời thêu dệt, nên chiêu cảm sinh ra quả báo bên ngoài, như có nhiều cây cỏ dày đặc, cành nhỏ nhiều gai. 8 là do nghiệp tham, nên chiêu cảm quả báo bên ngoài, khiến hạt giống lúa nhỏ lét. 9 là do nghiệp sân, nên chiêu cảm quả báo bên ngoài, khiến quả cây to sinh ra xấu nhám. 10 là do nghiệp tà kiến, nên chiêu cảm sinh ra quả báo bên ngoài lá mầm chồi yếu ớt, thu hoạch quả ít tươi. Do 10 nghiệp trên nên bị quả báo ác bên ngoài. Lại có 10 nghiệp được phước báo thù thắng bên ngoài, trái với 10 điều ác ở trên. Nghĩa là nếu có người nào biết cung kính lễ Phật, lễ tháp thờ Phật, sẽ được 10 thứ phước báo. Một là người ấy được sắc đẹp và giọng nói thanh tao. 2 là những lời nói ra đều được mọi người tin theo. 3 là ở giữa đại chúng không sợ sệt. 4 là trời người yêu mến giúp đỡ. 5 là đầy đủ uy thế. 6 là những chúng sinh có uy thế đều đến gần gũi để giúp đỡ. 7 là thường được gần gũi chư Phật Bồ Tát. 8 là đầy đủ đại phước báo. 9 là mạng chung sinh lên cõi trời. 10 là mau chứng niết bàn. Nếu có chúng sinh nào bố thí pháp được 10 thứ phước báo. 1 là trí huệ sáng suốt nhanh nhẹn. 2 là thiên thần ủng hộ, tránh khỏi nạn ôn dịch, thiên tai, địa ách, trộm cướp, giặc chả, lao tù, ác quỷ, rắn độc, thú dữ. 3 là người bệnh mau được lành, lúc khốn khó sẽ được hanh thông. 4 là thân tâm an ổn, sức khỏe dồi dào. 5 là kiết lợi, tuy không mong cầu mà có cơm ăn áo mặc, tự nhiên đầy đủ. 6 là gia đình hòa thuận, phước thọ lâu dài, nói ra điều gì cũng được trời người kính mến. 7 là oan gia trái chủ nhiều đời trước đều được giải thoát, không còn gặp phải nạn oán thù. 8 là những tội lỗi lỡ gây tạo trước đây, nếu nhẹ sẽ tiêu trừ,
còn nặng chuyển thành nhẹ. 9 là làm thân phụ nữ, lúc xả báo thân liền được chuyển thành nam. 10 là xa hẳn đường ác, đời đời kiếp kiếp sinh ra gặp được Phật, Pháp, Tăng, tu hành cho đến ngày thành công đắc đạo. Nếu có chúng sinh nào cúng thí lộng báo, sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là người đó thường lấy lòng từ che chở cho chúng sinh. 2 là thân tâm an ổn, lìa các nhiệt não. 3 là tất cả thế gian kính trọng, chẳng dám khinh khi. 4 là có đại uy thế. 5 là thường được gần gũi chư Phật, chư Bồ Tát, những bậc có đại uy đức. 6 là thường làm chuyển luân thánh dương. 7 là thường làm gương mẫu dẫn đầu khuyên dạy người tu tập thiện nghiệp. 8 là đầy đủ phước báo lớn. 9 là mạng chung sinh lên cõi trời. 10 là mau chứng niết bàn. Nếu có chúng sinh nào cúng thí chuông linh, sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là người đó được âm thanh phạm thiên. 2 là có danh tiếng lớn. 3 là tự biết túc mạng. 4 là có nói ra điều gì mọi người đều tin theo. 5 là thường có lộng báo để tự trang nghiêm. 6 là có vòng ngọc báo để làm trang sức. 7 là dáng mặt đoan nghiêm, người thấy liền hoan hỷ. 8 là đầy đủ đại phước báo. 9 là mạng chung sinh lên cõi trời. 10 là mau chứng quả niết bàn. Nếu có chúng sinh nào phụng cúng y phục, sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là người ấy mày mặt đoan trang. 2 là da dẻ trơn láng. 3 là bụi nhơ không dính. 4 là sinh ra liền đầy đủ quần áo thượng diệu. 5 là giường nệm quý tốt che chở thân mình. 6 là đầy đủ y phục có lòng hổ thẹn. 7 là người thấy đều yêu kính. 8 là đầy đủ của báo lớn. 9 là mạng hết được sinh cõi trời. 10 là mau chứng niết bàn. Nếu có chúng sinh nào cúng thí chén bát, sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là người ấy ở đời có tâm độ lượng. 2 là được thiện pháp thấm nhuần. 3 là lìa tâm khát ái. 4 là nếu khát nước thì dòng suối tự nhiên giọt ra. 5 là chẳng sinh vào đường ngạ quỷ. 6 là được đồ dùng cõi trời vi diệu. 7 là xa lìa bạn ác. 8 là đủ đại phước báo. 9 là mạng chung sinh cõi trời. 10 là mau chứng niết bàn. Nếu có chúng sinh nào cúng thí cơm ăn nước uống, sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là người ấy được sống lâu như cõi trời. 2 là được sắc đẹp. 3 là được sức mạnh. 4 là được tâm an ổn và được vô ngại biện tài. 5 là được không sợ sệt. 6 là không tâm lười nhác, được mọi người kính ngưỡng. 7 là được mọi người yêu thương. 8 là đầy đủ phước báo lớn. 9 là mạng chung sinh cõi trời. 10 là mau chứng niết bàn. Nếu có chúng sinh nào cúng thí giày dép, sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là đầy đủ phương tiện đi lại tốt đẹp. 2 là dưới chân bằng phẳng an ổn. 3 là gót chân mềm mại. 4 là bước xa nhẹ khỏe. 5 là thân không mệt mỏi. 6 là những chỗ đi đến chẳng bị chông gai ngói gạch làm tổn hại thân. 7 là được sức thần thông. 8 là đủ các vật nhu yếu phẩm. 9 là mạng chung sinh cõi trời. 10 là mau chứng niết bàn. Nếu có chúng sinh nào cúng thí hương hoa, sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là người ấy ở đời sạch sẽ như hoa. 2 là thân không hôi nhơ. 3 là mùi thơm dữ giới bay khắp mọi nơi. 4 là tùy theo những chỗ sinh ra, căn mũi không hư hại. 5 là vượt hơn thế gian được mọi người quy ngưỡng. 6 là thân thường thơm sạch. 7 là yêu thích thọ trì đọc tụng chính pháp.
8 là đầy đủ phước báo. 9 là mạng chung sinh lên cõi trời. 10 là mau chứng niết bàn. Nếu có chúng sinh nào cúng thí đèn sáng sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là chiếu sáng thế gian như đèn. 2 là tùy chỗ sinh ra mắt thịt chẳng bị hư hoại. 3 là sống trong loài người được mắc cõi trời. 4 là đối với các pháp thiện ác có trí huệ sáng suốt. 5 là tùy theo chỗ ở diệt trừ bóng tối. 6 là được trí huệ sáng suốt. 7 là lưu chuyển thế gian, thường chẳng vào chỗ hắc ám. 8 là đầy đủ phước báo. 9 là mạng chung sinh cõi trời. 10 là mau chứng niết bàn. Nếu có chúng sinh nào cung kính chắp tay sẽ được 10 thứ phước báo. 1 là được phước báo thù thắng. 2 là sinh vào dòng họ cao quý. 3 là được thân sắc tươi đẹp. 4 là được giọng nói thắng diệu. 5 là được lọng che thắng diệu. 6 là được biện tài vô ngại. 7 là được lòng tin thắng diệu. 8 là được giới thắng diệu. 9 là được nghe nhiều thắng diệu. 10 là được trí huệ thắng diệu. Nếu có chúng sinh bố thí thuốc trị bệnh được 10 thứ phước báo. 1 là tuổi thọ sống lâu. 2 là sắc thân xinh đẹp. 3 là có sức mạnh. 4 là có nhiều trí huệ. 5 là có nhiều bạn bè, tiếng tốt đồn xa. 6 là ít khổ, được nhiều an lạc. 7 là ít bệnh hoạn ốm đau. 8 là tránh khỏi mọi tai họa. 9 là được chư thiên nhân loại kính mến. 10 là thường được gần gũi với người thân yêu. Nếu có chúng sinh bố thí cầu bắc qua sông rạch được 10 phước báo. 1 là nếu bị rơi từ trên cây cao, núi cao hoặc rớt xuống hố sâu, vực thẳm, sẽ có một vật cản lại không làm nguy hiểm đến tánh mạng. Nếu bị chết sẽ tái sanh lên cõi thiên giới. 2 là những kẻ thù không làm hại được. 3 là kẻ trộm cướp không chiếm đoạt được của cải của mình. 4 là vua quan không coi thường. 5 là thoát khỏi mọi tai họa. 6 là ở ngoài trời nắng không cảm thấy khó chịu. 7 là ở cõi người hoặc cõi trời, khi cần xe, voi sẽ hiện ra. 8 là được xe ngựa quý chạy nhanh như gió. 9 là có voi quý bay trên hư không. 10 chứng đắc đạo quả A-la-hán, đoạn tuyệt phiền não trầm luân, tịch diệt niết bàn. Nếu có chúng sinh bố thí dù che được 8 phước báo. 1 là thân không bị lạnh nóng. 2 là thân không bị dính bụi dơ. 3 là tránh khỏi mọi tai họa. 4 là ít bệnh hoạn không bị hành phạt. 5 là sắc thân có da thịt mềm mại. 6 là được chư thiên nhân loại kính trọng. 7 là tâm trong sạch, không bị ô nhiễm bởi phiền não. 8 là nếu cần có cả 100.000 cây dù. Nếu có chúng sinh bố thí khăn lau được 6 phước báo. 1 là sắc thân phát ra ánh sáng. 2 là không dơ giấy bẩn thỉu. 3 là nước da màu vàng óng ánh. 4 là sắc thân da thịt mềm mại. 5 là bụi dơ không dính vào thân. 6 là có nhiều oai lực. Nếu có chúng sinh bố thí gối nằm được 6 phước báo. 1 là có được gối trầm thơm ướp hương sen. 2 là thân, khẩu ý, lục căn thanh tịnh, có thể đắc các bậc thiền hữu sắc với đề mục tứ vô lượng tâm. 3 là hiểu biết pháp hành giới, định, huệ. 4 là tinh tấn thực hành thiện huệ dẫn đến chứng đắc thánh đạo. 5 là mau thành tựu chánh quả. 6 là hưởng sự an lạc trong thánh quả A-la-hán. Lại có 5 nghiệp của bậc thiện trí, nghĩa là bậc thiện trí làm phước thiện bằng đức tin với lòng từ bi trong sạch. Nơi nghiệp và quả báo của nghiệp sẽ hưởng được phước báo nhiều tiền của, giàu sang phú quý,
thân hình xinh đẹp, được mọi người ngưỡng mộ. Hai là bậc thiện trí làm phước thiện với tâm cung kính người thọ thí, sẽ hưởng được phước báo nhiều tiền của, giàu sang phú quý, vợ con tôi tớ và người làm công bạn bè vân vân đều cung kính vâng lời, làm theo lời khuyên dạy. Ba là bậc thiện trí làm phước thiện hợp thời hợp lúc, như cúng dường vật thực, thuốc uống đến chư tỳ kheo trong thời gian lâm bệnh, cúng dường vật thực, đồ cần dùng đến chư tỳ kheo từ xa mới đến, cúng dường vật thực với những nhu cầu cần thiết đến chư tỳ kheo sắp đi xa và những người đang bị bệnh hoạn đói rách, sẽ hưởng được phước báu giàu sang, nhiều tiền của, và khi cần thứ gì sẽ có được thứ ấy theo sự mong muốn của mình. Bốn là bậc thiện trí làm phước thiện với tâm tế độ, mong muốn cho mọi người hết hoạn nạn khổ đau, sẽ hưởng được phước báo nhiều tiền của, giàu sang phú quý, của cải đầy đủ sung túc. Năm là bậc thiện trí làm phước thiện, không làm khổ mình và người, tạo ra tiền của bằng phương pháp lành, đem ra bố thí, cúng dường, sẽ được hưởng những phước báo nhiều tiền của, giàu sang phú quý. Tất cả tài sản không bị thiệt hại bởi lửa cháy, nước trôi, trộm cướp, vua chiếm đoạt, và kẻ xấu không thể phá hoại. Lại có năm nghiệp của bậc thiểu trí. Một là người thiểu trí bố thí thiếu đức nhẫn nhục, không có đức tin trong sạch nơi nghiệp và quả của nghiệp bố thí. Không có đức tin và nhẫn nhục này cũng có phước báo giàu sang, nhưng sắc thân xấu, không đáng ngưỡng mộ. Hai là người thiểu trí bố thí không cung kính người thọ thí. Bố thí không cung kính cũng có phước báo giàu sang, nhưng lời nói bị coi thường, trong gia đình và người khác không vâng lời làm theo. Ba là người thiểu trí bố thí cúng dường không đúng thời, không đúng lúc, cũng có phước báo giàu sang, nhưng khi cần đến vật gì không được vật ấy như ý. Bốn là người thiểu trí bố thí không có tâm tế độ. Bố thí không có tâm tế độ cũng có phước báo giàu sang, nhưng khi hưởng thụ của cải không được đầy đủ an lạc. Năm là người thiểu trí bố thí làm khổ mình khổ người, tạo ra tiền của không trong sạch. Bố thí làm khổ mình khổ người cũng có phước báo giàu sang, nhưng của cải dễ bị thiệt hại, do bị lửa cháy, nước trôi, trộm cướp, vua chiếm đoạt, kẻ xấu phá hoại. Sau khi Đức Thế Tôn nói pháp này rồi, trưởng giả Thủ Ca phát khởi lòng tin trong sạch. Rồi ông đứng lên đảnh lễ Phật, thưa rằng: Bạch Đức Thế Tôn, con nay thỉnh Ngài qua thành Xá Bà Đề, đến nhà trưởng giả Lực Đề là cha của con, để giáo hóa cho cha con và tất cả chúng sinh ngày đêm được an lạc. Bấy giờ Đức Thế Tôn vì lợi ích cho tất cả chúng sinh nên im lặng nhận lời thỉnh cầu. Thủ Ca nghe Phật nói rồi, tâm rất vui mừng, đảnh lễ xong lui ra. Phật nói kinh công đức ruộng phước. Tôi nghe như vậy. Một thuở nọ, Phật ở vườn ông Cấp Cô Độc, rừng cây Thái tử Kỳ Đà thuộc nước Xá Vệ, cùng với 1250 vị tỳ kheo, một vạn vị Bồ Tát, vô số đại chúng vây quanh nghe Phật thuyết pháp. Bấy giờ, trời Đế Thích cùng với các thiên tử trời dục giới, gồm có 3.200.000 vị, mỗi vị mang theo nhiều người tùy tùng không thể đếm hết, đi đến chỗ Phật, đầu lễ sát đất, xong đều ngồi sang một bên. Bấy giờ trời Đế Thích quan sát toàn chúng đã ngồi an định, bèn nương thần lực Phật,
từ chỗ ngồi đứng dậy, chỉnh y phục đảnh lễ, quỳ gối chắp tay mà bạch Thế Tôn rằng: Con có điều muốn thưa hỏi, cúi xin Thế Tôn giảng dạy để làm khuôn phép cho đời. Phật bảo Trời Đế Thích: Ví như ngôi nhà tối tăm, chẳng cầu có đèn sáng thì đâu thấy được vật gì. Lành thay lời hỏi này, ta sẽ vì ông phân biệt nói rõ. Trời Đế Thích bạch Phật rằng: Nói về người gieo trồng phước đức, muốn cầu phước báo, có ruộng tốt nào gieo giống vào được quả báo vô hạn? Trồng một chút ít gốc phước đức mà thu được phước vô lượng chăng? Cúi xin Thế Tôn mở bài ban bố lời huấn từ, khiến cho những kẻ ngu mê này được phước báo vô lượng. Thế Tôn khen rằng: Thích Thú Thai Thiên Đế khởi ý hỏi pháp vô thượng. Ông hãy lắng nghe và khéo suy nghĩ, ta sẽ giảng dạy đầy đủ khiến ông được hoan hỷ. Vua Trời Đế Thích cùng với đại chúng vâng lời Phật dạy mà lắng nghe. Phật bảo vua trời rằng: Trong chúng tăng có 5 đức thanh tịnh gọi là ruộng phước. Cúng dường chúng tăng sẽ được nhiều phước, tu tiến thêm có thể thành Phật. Những gì gọi là 5? 1. Là phát tâm ra khỏi nhà thế tục, vì trong lòng kính mến đạo đức. 2. Là hủy hoại thân hình đẹp của mình vì ưa thích mặc pháp phục, tức áo hoại sắc. 3. Là cắt đứt tình thương yêu người thân vì xem mọi người đều là thân thuộc. 4. Là xả bỏ thân mạng vì thích làm các việc lành. 5. Là quyết chí cầu pháp đại thừa vì muốn cứu độ tất cả chúng sinh. Tăng do có 5 đức tính này nên gọi là ruộng phước, là tốt đẹp, là không bị hoại nhanh, cúng dường được nhiều phước, khó lấy vật gì để so sánh. Bấy giờ Thế Tôn liền nói kệ rằng: Hủy hình giữ khí tiết, cắt ái không người thân, xuất gia hoằng đạo thánh, nguyện độ khắp thế nhân, 5 đức dược thế gian, gọi là ruộng phước tốt, cúng dường mãi an vui, phước ấy quý bậc nhất. Phật bảo Đế Thích: Lại có 7 pháp bố thí rộng rãi gọi là ruộng phước. Người thực hành được phước liền sinh trời Phạm Thiên. Những gì là 7? 1. Là xây dựng chùa tháp thờ Phật và lầu gác phòng ốc cho chúng tăng ở. 2. Là dựng lập vườn cây ăn trái, ao tắm, cây cối trong sạch mát mẻ để phục vụ mọi người. 3. Là thường bố thí thuốc thang chữa trị cứu giúp những người tật bệnh. 4. Là làm thuyền bền chắc đưa đón nhân dân qua lại trên sông. 5. Là lắp đặt cầu cống giúp người gầy yếu đi qua lại được thuận lợi. 6. Là gần đường đào giếng để người khát nước mỏi mệt được uống. 7. Là tạo lập nhà vệ sinh đặt chỗ tiện lợi. Đó là 7 việc người thực hành được nhiều phước, mạng chung sinh lên cõi trời Phạm Thiên. Bấy giờ Thế Tôn liền nói kệ rằng: Dựng tháp lập tăng đường, vườn cây nơi mát mẻ, cho thuốc cứu người bệnh, cầu thuyền giúp nhân dân, bên đường làm giếng tốt, người khác được tiện dùng. Sinh ra ăn cam lồ, không bệnh thường an ổn, nhà vệ sinh chỗ sạch, trừ uế được nhẹ vui,
sau không bệnh bất tiện, chẳng gặp chỗ xấu nhơ. Ví như nước năm sông, ngày đêm chảy không dừng. Phước này cũng như thế, chết được sinh Phạm Thiên. Bấy giờ, từ trong giữa đại chúng, có một vị tỳ kheo tên là Thính Thông. Nghe pháp vui mừng, liền từ chỗ ngồi đứng dậy hướng về Phật đảnh lễ, quỳ gối chắp tay bạch Thế Tôn rằng: lời Phật dạy là chân thật, đem đến lợi ích lớn vô lượng. Vì cớ sao? Con nhớ kiếp quá khứ cách đây vô số đời, con sinh ra ở nước Ba La Nại, làm con của nhà trưởng giả. Ở bên đường lớn, con làm một tịnh xá nhỏ, sắm sửa giường nằm, nước uống, lương thực, cung cấp cho chúng tăng. Người đi đường mệt mỏi cũng được có chỗ dừng lại nghỉ ngơi. Nhờ công đức này, sau khi mạng chung, con được sinh lên cõi trời làm thiên đế thích. Sau đó, sinh xuống nhân gian làm chuyển luân thánh dương, đến 36 lần lãnh đạo trời người. Dưới chân con mọc một lớp lông, đi được trong hư không mà dạo chơi. Trải qua 91 kiếp, ăn uống nhờ phước tự nhiên. Nay gặp Thế Tôn, nhìn lại chúng sinh si mê chấp ngã. Riêng con được an lạc là nhờ trí tuệ đoạn dứt mầm sinh tử, hiệu là chân nhân. Bấy giờ, Thính Thông liền nói kệ rằng: nghĩ nhớ đời quá khứ, cúng dường chỉ ít thôi, quả báo nhiều kiếp nối. Phước thừa gặp Thế Tôn, trí sáng đoạn sinh tử, si ái nhiễm không còn. Ân Phật tỏa cùng khắp, do đó con tìm về. Bây giờ, Thính Thông đảnh lễ Phật xong, trở về chỗ ngồi. Lại có một vị tỳ kheo tên là Bạc Câu La từ chỗ ngồi đứng dậy, chỉnh y phục rồi đảnh lễ, chắp tay quỳ gối bạch Thế Tôn rằng: con nhớ kiếp quá khứ sinh ra trong nước Câu Di Na Kiệt, làm con của ông trưởng giả. Thời bấy giờ không còn Phật, chỉ có chúng tăng giáo hóa, mở đại hội thuyết pháp. Con đi qua đó nghe giảng kinh, lòng con hoan hỷ, bèn cầm một quả thuốc tên là Ha Lê Lạc dâng cúng lên chúng tăng. Do quả báo này, sau khi mạng chung được sinh cõi trời, sau đó sinh xuống nhân gian, luôn được ở chỗ tôn quý, đoan chánh tài giỏi hơn hẳn mọi người. Trải qua 91 kiếp, chưa từng có bệnh. Phước còn thừa nên gặp Phật, soi sáng dẫn đường cho con hết ngu si, truyền cho con pháp dược, cho đến khế hợp được với chân lý, sức mạnh có thể dời những ngọn núi, trí huệ hay tiêu trừ các điều ác. Lành thay, phước báo đúng là chân lý. Bấy giờ, Bạc Câu La liền nói kệ rằng: nước từ bi thấm nhuần khô héo, công đức lành khổ nạn vượt qua. Gốc thiện chỉ có một quả thuốc, hưởng phước dư thừa đến ngày nay. Phật dạy nghĩa lý rất chân thật, phước điền tối thượng con nương về. Bấy giờ, Bạc Câu La đảnh lễ Phật xong trở về chỗ ngồi. Lại có một tỳ kheo tên là Tu Đà Gia, liền từ chỗ ngồi đứng dậy, chỉnh y phục rồi đảnh lễ, quỳ gối chắp tay bạch Thế Tôn rằng: con tự nhớ lại đời trước, sinh ra tại nước Duy Gia Ly, làm con của một gia đình nhỏ. Lúc bấy giờ không có Phật, chỉ còn chúng tăng đi giáo hóa. Khi ấy con mang sữa đặc vào chợ định bán, thì gặp chúng tăng đang mở đại hội giảng pháp. Con qua đó đứng nghe. Lời pháp vi diệu, nghe rồi tâm con hoan hỷ, liền cầm bình sữa cúng dường lên chúng tăng.
Chúng tăng chú nguyện nên lòng con càng vui vẻ hân hoan. Do phước báo ấy, sau khi mạng chung được sinh lên cõi trời, kế đó sinh xuống nhân gian tiền của vô hạn. Trong 91 kiếp giàu có tôn vinh. Sau cùng do tội lỗi còn sót nên sinh ra nơi thế gian. Người mẹ mang thai vài tháng, bị bệnh liền chết. Chôn mẹ trong phần mộ đủ tháng mới sinh ra con. Trong mộ 7 năm, con uống sữa của người mẹ đã chết để tự nuôi sống. Còn một ít phước nên được gặp Phật khai pháp sáng tỏ, vượt qua sống chết đến chỗ chân thật. Vi tế thay, tội phước đúng như lời Phật dạy. Bấy giờ Tu Đà Gia liền nói kệ rằng: đời trước làm con gia đình nhỏ, bán sữa ngoài chợ để nuôi thân, cúng dường chút ít lòng hoan hỷ, nhờ đó được thoát khổ 3 đường. Vì còn sót tội sinh trong mộ, uống sữa mẹ chết sống 7 năm. Nhờ tạo duyên lành được giải thoát, nhất tâm quy mạng thánh phước điền. Bây giờ Tu Đà Gia lễ Phật xong trở về chỗ ngồi. Lại có tỳ kheo tên là A Nan liền từ chỗ ngồi đứng dậy, chỉnh y đảnh lễ, quỳ gối chắp tay bạch Thế Tôn rằng: con nhớ kiếp quá khứ sinh trong nước La Duyệt Kỳ, làm con của dân thường, thân bị bệnh ác, điều trị mãi mà không hết bệnh. Con có bạn thân là đạo nhân đến nói với con rằng: anh nên tắm rửa chúng tăng, lấy nước tắm ấy để rửa vết lở, bệnh liền trừ hết, lại còn có thể tăng phước. Con liền hoan hỉ đi đến ngôi chùa kia, hết lòng thành kính, lại cho đào giếng mới, mua sắm dầu thơm, xà phòng vân vân đầy đủ để chúng tăng tắm rửa, rồi dùng nước tắm ấy tẩy rửa vết thương. Chẳng bao lâu bệnh được hết hẳn. Do nhân duyên này, thân con sinh ra đều được đoan chánh, sắc vàng rực rỡ, chẳng dính bụi trần. Trong 91 kiếp thường được phước trong sạch, chư tăng rộng tâm hóa độ. Nay lại gặp Phật, tâm nhơ tiêu diệt, được đến chỗ chân thật. A Nan ở trước Phật liền nói kệ rằng: thánh chúng là lương y, cứu giúp họa khổ não, cúng dường nước tắm tăng, bệnh hết được an ổn. Sinh ra thường trang nghiêm, thù thắng màu vàng tía, đức nhuận không mé bờ, quy mạng phước điền tốt. A Nan lễ Phật xong trở về chỗ ngồi. Bây giờ trong chúng có một tỳ kheo ni tên là Nại Nữ, liền từ chỗ ngồi đứng dậy, chỉnh y đảnh lễ, quỳ gối chắp tay bạch Thế Tôn rằng: con nhớ kiếp trước sinh ra ở nước Ba La Nại, làm người con gái nghèo. Bây giờ có Phật hiệu là Cai Diếp thường thuyết pháp, đại chúng vây quanh. Bây giờ con ở dưới tòa nghe kinh, tâm sinh hoan hỷ, ý muốn bố thí. Xét lại mình không có vật gì, tự nghĩ nghèo hèn, tâm khởi buồn than. Sau đó đi đến vườn cây kia, xin một quả dưa đem dâng cúng Phật. Bây giờ người ta cho con một quả nại to lớn thơm ngon. Con dâng lên quả nại và một cái bát để chứa nước quả nại cúng Phật Ca Diếp và chúng tăng. Phật biết con có lòng thành, bèn chú nguyện rồi nhận. Phân phát nước quả nại khắp hết tất cả tăng chúng. Do phước báo này, sau khi mạng chung, con được sinh lên cõi trời, làm hoàng hậu của vua trời. Sau đó, sinh xuống nhân gian, không vào trong bào thai. Trải qua 91 kiếp sinh ra từ hoa nại, đoan chánh sạch đẹp, thường biết rõ kiếp trước. Nay gặp Thế Tôn khai thị đạo nhãn. Bây giờ, Nại Nữ liền nói kệ rằng: lòng từ Phật
thấm nhuần khắp cả, trí tuệ độ không phân nữ nam. Nước dưa cúng dường phước báo rộng, do đó được lìa các nạn tai. Chào đời sinh ra từ hoa nại, sinh lên trời làm vợ thiên dương. Quy mạng thánh chúng thường cứu giúp, ruộng phước lành quả thật thâm sâu. Tỳ kheo ni nại nữ lễ Phật xong trở về chỗ ngồi. Bấy giờ Trời Đế Thích liền từ chỗ ngồi đứng dậy, hướng về Phật đảnh lễ, bạch Thế Tôn rằng: Con nhớ kiếp quá khứ sinh ra tại nước Câu Lưu Đại, làm con của trưởng giả, cùng các nô tỳ vào thành dạo chơi. Khi đó, con gặp được chúng tăng tại chỗ đầu đường ngã ba phân ra các ngõ. Nhân dân người bố thí rất nhiều. Con liền tự nghĩ rằng, nguyện được của báo để cúng dường chúng tăng. Đó đúng là niềm vui lớn. Con liền mở châu ngọc đang đeo, dâng lên cúng dường chúng tăng. Chúng tăng đồng tâm chú nguyện, tâm con rất hoan hỷ. Sau đó từ giã ra đi. Do nhân duyên này, con Mạng Chung liền được sinh lên cõi trời Đao Lợi, làm vua Trời Đế Thích, trải qua 91 kiếp thường xa lìa 8 nạn. 8 nạn gồm: 1. Địa ngục, 2. Ngạ quỷ, 3. Súc sinh, 4. Sinh ra ở vùng biên địa, vùng sâu, vùng xa, vân vân. 5. Sinh lên cõi trời Trường Thọ. 6. Tuy được làm người mà bị mù, điếc, câm, ngọng, tay chân khuyết tật, chẳng thể nghe nhận. 7. Tuy được thân người, 6 căn đầy đủ, lành lợi thông minh theo thế gian, học các sách vở thế tục, tin theo tà kiến, cúng tế quỷ yêu hoặc sát sinh săn bắn, buông tâm phóng ý, lừa dối hư ngụy muôn điều, chẳng tin tam bảo. Từ đó, sau khi chết bị đọa vào địa ngục, từ sáng đi vào tối, không có ngày thoát ra. Khi được làm thân người, lại chẳng có lòng tin chân chánh, chẳng phụng thờ tam bảo. 8. Sinh ra trước khi Phật giáng sinh và sau khi Phật niết bàn. Bấy giờ Đế Thích liền nói kệ rằng: Đức cao không có lỗi lầm, khai phước lấp bít nguồn họa. Thánh chúng sức định như thần, con trẻ phát tâm hoan hỷ. Học theo người thích cúng dường, Mạng chung sinh trời Đao Lợi. Tự quy y Đức Thế Tôn, đời đời con nguyện thờ kính. Phật bảo Thiên Đế Thích và đại chúng: Hãy lắng nghe ta nói về những việc làm trong kiếp trước. Vào thời xa xưa, trong đời quá khứ, ta sinh ra tại nước Ba La Nại. Chỗ gần bên đường lớn, ta xây dựng một nhà vệ sinh công cộng. Nhân dân trong thành nhờ vậy mà được nhẹ nhàng, mọi người đều cảm động. Do công đức này, ta sinh ra nơi nào cũng đều được chỗ sạch sẽ, nhiều kiếp hành đạo, uế nhiễm chẳng dính vào thân, công đức đầy đủ, liền được thành Phật, thân thể sáng như vàng ròng. Nước bụi chẳng dính, thức ăn tự tiêu hóa, không có bệnh đường ruột. Bấy giờ, Thế Tôn liền nói kệ rằng: Chịu nhơ bẩn siêng làm việc phước, ta làm sạch chỗ ở cho người, tạo nhà vệ sinh nơi tiện lợi, mọi người bức xúc được nhẹ nhàng. Hạnh này trừ được tâm kiêu mạn, do đó hiểu được duyên tử sinh. Tiến lên tu thêm thành Phật đạo, thanh tịnh cao vút tự rộng rang. Phật bảo Trời Đế Thích: Trong 96 thứ ngoại đạo, Phật Pháp rất là chân thật. Trong 96 loại tăng, tăng của Phật rất là chân chánh. Vì cớ sao?
Bởi Như Lai từ vô số kiếp phát nguyện trung thực với sự thật, quên mạng sống để tích lũy phước đức. Nguyện vì chúng sinh đem đất nước, tài sản, vợ con, đầu mắt, máu thịt đều bố thí, không khởi tâm luyến tiếc. Tâm như hư không, tất cả các lời đều được che chở. Lục độ gồm bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định và trí tuệ. Và tứ đẳng tâm gồm từ, bi, hỷ, xả. Các việc lành ta ban bố khắp, phước trí đầy đủ, liền được thành Phật. Sắc thân màu vàng tía, tướng tốt không gì sánh bằng. Quá khứ, vị lai, hiện tại, không đâu mà không thông suốt, tôn quý trong ba cõi, không ai có thể bì kịp. Lời nói ra được mọi người tin theo, đạo đức thâm hậu, chấn động trời đất. Nếu có chúng sinh một lần phát tâm thành kính hướng về Như Lai, công đức còn vượt hơn được của báo bằng tam thiên đại thiên thế giới. Ta nói 37 phẩm trợ đạo, 12 bộ kinh, phân biệt tội phước, lời nói đều chí thành, mở dạy ba thừa, mọi người phụng hành. Người nghe hoan hỷ, thích làm sa môn, tin Phật làm theo lời dạy, tâm chí hướng đến chỗ thanh cao. Trong chúng tăng có tứ song bát bối, gồm: 1. Tu Đà Hoàng hướng Tu Đà Hoàng. 2. Tư Đà Hàm hướng Tư Đà Hàm. 3. A Na Hàm hướng A Na Hàm. 4. A La Hán hướng A La Hán. 12 bậc hiền xả bỏ đời tham lam tranh đấu, dẫn đường thế gian mở ra phước báo, thông suốt đường trời người. Đó là nguồn gốc của chúng tăng dạy. Đấy là con đường tối tôn không gì hơn. Chư Phật, Bồ Tát, duyên giác, ứng hợp với chân lý đều từ trong đó mà ra, giáo hóa tất cả, độ thoát quần sinh. Bây giờ, Phật nói như thế rồi, Trời Đế Thích và toàn chúng đều phát tâm hướng về đạo vô thượng chánh chân. Người được pháp nhãn thanh tịnh không thể tính kể. Khi ấy, A Nan quỳ gối chắp tay bạch Phật rằng: đây gọi là kinh gì? Chúng con làm sao phụng trì? Phật bảo A Nan: kinh này tên là Công Đức Ruộng Phước. Ông phải thường dâng theo thọ trì, hết lòng tuyên dương kinh này, chớ để cho suy giảm. Phật nói kinh này rồi, Trời Đế Thích và các vị trời tùy tùng, tất cả hội chúng đều hoan hỷ, lễ Phật rồi lui ra. Dịch từ Đại Chánh Tân Tu Đại Tạng Kinh quyển 16. Kinh Anh Vũ 2. Tôi nghe như vậy. Một thời, Đức Phật trú tại nước Xá Vệ, trong rừng Thắng Lâm, vườn cấp cô độc. Con chó trắng. Bấy giờ, khi đêm đã qua, vào lúc trời vừa sáng, Đức Thế Tôn mang y cầm bát vào nước Xá Vệ. Trong khi đi khất thực, Thế Tôn đi qua nhà của anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử. Lúc bấy giờ, anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử có chút việc phải làm nên đi khỏi, không có ở nhà. Khi ấy, tại nhà anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử có một con chó trắng đang ăn cơm trong cái chậu bằng vàng trên một cái giường lớn. Rồi con chó trắng trông thấy Đức Phật từ xa đi lại. Thấy Ngài, nó liền sủa. Đức Thế Tôn nói với con chó trắng rằng: ngươi không nên làm như vậy, nhà ngươi hết la ó rồi lại sủa. Chó trắng nghe nói, giận dữ,
từ trên giường nhảy xuống, đến bên đống cây, nằm buồn thiểu não. Sau đó, anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử trở về nhà, thấy chó trắng có vẻ giận dữ, đã từ trên giường nhảy xuống, đến bên lùm cây, nằm buồn thiểu não. Ông mới hỏi người nhà rằng, ai quấy rầy con chó của tôi, khiến nó rất đổi giận dữ, từ trên giường nhảy xuống, đến bên lùm cây, nằm buồn thiểu não vậy? Người nhà trả lời, chúng tôi không ai quấy rầy con chó trắng cả, khiến nó rất đổi giận dữ, từ trên giường nhảy xuống, đến bên lùm cây nằm buồn thiểu não. Ma Nạp nên biết, ngày nay có Sa môn Cù Đàm đến đây khất thực, con chó trắng thấy liền chạy tới sủa. Sa môn Cù Đàm nói với con chó trắng rằng, ngươi không nên làm như vậy, nhà ngươi hết la ó rồi lại sủa. Này Ma Nạp, do vậy nên khiến con chó trắng rất đổi giận dữ, từ trên giường nhảy xuống, đến bên lùm cây nằm buồn thiểu não. Anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử vừa nghe xong, tức thì nổi giận, muốn vu khống Đức Thế Tôn, muốn hủy bán Đức Thế Tôn. Với ý định vu khống, hủy bán, hạ nhục Sa môn Cù Đàm như vậy, ông liền ra khỏi xá vệ, đến Thắng Lâm, giường cấp cô độc. Khi ấy, Đức Thế Tôn đang thuyết pháp cho vô lượng đại chúng đứng vây quanh trước sau. Đức Thế Tôn trông thấy anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử từ xa đi đến. Ngài bảo các tỳ kheo rằng, các ngươi thấy anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử đến không? Các tỳ kheo trả lời, bạch Đức Thế Tôn, dạ thấy. Đức Thế Tôn bảo rằng, anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử mà mạng chung ngay bấy giờ thì như co duỗi cánh tay, trong khoảnh khắc tất sanh địa ngục. Vì sao vậy? Vì người ấy đối với ta đang nổi cơn thịnh nộ. Nếu có chúng sanh nào do bởi tâm sân nhuế, thân hoại mạng chung, tất đến chỗ ác, sanh vào địa ngục. Rồi anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử đến chỗ Đức Phật, nói với Thế Tôn rằng, hôm nay Sa môn Cù Đàm có đến nhà tôi khất thực phải không? Đức Thế Tôn trả lời rằng, hôm nay ta có đến nhà ông khất thực. Cù Đàm, ông nói gì với con chó trắng của tôi, khiến nó rất đổi giận dữ, từ trên giường nhảy xuống, đến bên lùm cây nằm buồn thiểu não? Đức Thế Tôn trả lời rằng, hôm nay vào lúc trời vừa sáng, ta đắp y mang bát vào xá vệ khất thực, lần lượt khất thực đến nhà ông. Lúc ấy con chó trắng trông thấy ta từ xa đi đến, thấy ta, nó liền sủa. Ta nói với con chó trắng rằng, ngươi không nên làm như vậy, nhà ngươi hết la ó rồi lại sủa. Vì vậy, con chó trắng rất đổi giận dữ, từ trên giường nhảy xuống, đến bên đống cây nằm buồn thiểu não. Anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử hỏi Thế Tôn, con chó trắng đời trước có liên hệ gì với tôi? Đức Thế Tôn bảo, thôi thôi, này Ma Nạp, tốt hơn đừng nên hỏi ta. Ông nghe việc này rồi chắc chắn không vừa ý. Anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử hỏi đi hỏi lại Đức Thế Tôn 3 lần. Con chó trắng đời trước có liên hệ gì với tôi? Đức Thế Tôn cũng 3 lần nói, thôi thôi, này Ma Nạp, tốt hơn đừng nên hỏi ta. Ông nghe việc này rồi chắc chắn không vừa ý. Đức Thế Tôn lại bảo Ma Nạp rằng, ông hỏi ta đến 3 lần mà không chịu thôi. Ma Nạp nên biết, con chó trắng kia đời trước
là cha của ông, tên là Đô Đề vậy. Anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử nghe nói xong, nổi giận gấp bội. Ông muốn vu khống Đức Thế Tôn, muốn hủy bán Đức Thế Tôn, muốn hạ nhục Đức Thế Tôn. Với ý định vu khống, hủy bán, hạ nhục như vậy, ông nói với Đức Thế Tôn: Cha tôi là Đô Đề, thực hành sự bố thí lớn lao, thiết những cuộc trai tự vĩ đại. Sau khi thân hoại mạng chung, nhất định sanh lên Phạm Thiên. Chớ do nhân gì, duyên gì mà sanh vào loài chó hạ tiện này. Đức Thế Tôn bảo: Đô Đề, cha của ông do bởi tăng thượng mạng ấy nên sanh vào loài chó hạ tiện. Phạm Chí tăng thượng mạng, chết rồi sanh 6 nơi: chó, gà, heo và sói, lừa 5, địa ngục 6. Anh Vũ Ma Nạp, nếu ông không tin lời ta nói, ông có thể trở về nói với con chó trắng rằng: Nếu đời trước là cha của tôi, chó trắng hãy trở lên giường lớn. Ma Nạp, chó trắng tất sẽ trở lên giường lớn. Nếu đời trước là cha của tôi, chó trắng hãy ăn trong mâm vàng như cũ. Này Ma Nạp, chó trắng tất ăn trong mâm vàng như cũ. Nếu đời trước là cha của tôi, hãy chỉ cho tôi thấy kho tàng cất giấu vàng bạc, thủy tinh, trân bảo mà tôi không biết. Này Ma Nạp, chó trắng chắc chắn sẽ chỉ cho ông thấy kho tàng cất giấu vàng bạc, thủy tinh và châu báu mà ông không biết. Anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử nghe những lời Đức Phật nói, ghi nhớ kỹ, nhiễu quanh Đức Thế Tôn xong rồi trở về nhà, nói với con chó trắng rằng: Nếu đời trước là cha của tôi, chó trắng hãy trở lên giường lớn. Chó trắng liền trở lên giường lớn. Nếu đời trước là cha của tôi, chó trắng hãy ăn trong mâm vàng như cũ. Chó trắng liền ăn trong mâm vàng như cũ. Nếu đời trước là cha của tôi, hãy chỉ chỗ kho tàng trước kia cha tôi cất giấu vàng bạc, thủy tinh, trân bảo mà tôi không biết. Chó trắng tức thì từ trên giường nhảy xuống, đi đến chỗ mà đời trước nó ngủ nghỉ, dùng miệng và chân bươi 4 chân giường. Anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử liền từ chỗ đó mà được rất nhiều báu vật. Rồi thì anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử đã được báu vật, rất đổi vui mừng, quỳ gối bên phải xuống đất, chắp tay hướng đến Thắng Lâm, giường cấp cô độc, 3 lần xướng tên những lời tán thán Đức Thế Tôn. Những lời Sa môn Cù Đàm nói đều không hư dối. Những lời Sa môn Cù Đàm nói đều chắc thật. Những lời Sa môn Cù Đàm nói đều như thật. 3 lần tán thán Đức Thế Tôn xong, ông từ xá vệ đi ra, đến Thắng Lâm, giường cấp cô độc. Bấy giờ, Đức Thế Tôn đang thuyết pháp cho vô lượng đại chúng vây quanh trước sau. Đức Thế Tôn trông thấy anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử từ xa đi đến. Ngài bảo các tỳ kheo: Các ngươi có thấy anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử đi đến không? Các tỳ kheo trả lời: Bạch Đức Thế Tôn, thấy. Đức Thế Tôn bảo: Anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử, bây giờ mà mạng chung thì như co duỗi cánh tay, trong khoảnh khắc chắc chắn đi đến chỗ lành. Vì sao vậy? Vì người ấy đối với ta rất có thiện tâm. Nếu có chúng sanh nào do bởi thiện tâm, thân hoại mạng chung tất đến chỗ lành, sanh vào trong thiên giới. Bấy giờ, anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử đi đến chỗ Đức Phật, cùng thăm hỏi rồi ngồi xuống một bên. Đức Thế Tôn bảo:
Thế nào, này Ma Nạp, như ta đã nói, con chó trắng như vậy có đúng chăng, hay không đúng như vậy? An Vũ Ma Nạp Đô đệ tử bạch rằng: Bạch Cù Đàm, thật đúng như đã nói. Kính bạch Cù Đàm, tôi lại có điều muốn hỏi, mong ngài nghe cho, tôi mới dám tỏ bày. Đức Thế Tôn bảo: Tùy ý, ông cứ hỏi. Phân biệt nghiệp báo. Bạch Cù Đàm, do nhân gì, do duyên gì, chúng sanh kia đều thọ thân người, mà có người cao kẻ thấp, có người đẹp kẻ xấu. Vì sao vậy? Bạch Cù Đàm, tôi thấy có kẻ sống lâu, người chết yểu, có kẻ nhiều bệnh, người ít bệnh, lại thấy có kẻ thân hình đoan chánh, có người không đoan chánh, lại thấy có kẻ có oai đức, người không oai đức, lại thấy có kẻ sanh nhằm dòng dõi tôn quý, có người sanh nhằm dòng dõi ti tiện, lại thấy có kẻ giàu có người nghèo hèn, lại thấy có kẻ thiện trí, có người ác trí. Đức Thế Tôn trả lời: Chúng sanh kia do nơi hành nghiệp của chính mình, nhân bởi nghiệp mà thọ báo, duyên vào nghiệp, y nơi nghiệp, tùy theo nơi nghiệp xứ, có cao thấp, mà chúng sanh có tốt đẹp hay không tốt đẹp. An Vũ Ma Nạp Đô đệ tử bạch Thế Tôn rằng: Sa môn Cù Đàm nói vắn tắt quá, không phân biệt một cách rộng rãi, tôi không thể hiểu hết được. Mong Sa môn Cù Đàm nói một cách rộng rãi cho tôi nghe, để tôi được hiểu rõ ý nghĩa. Đức Thế Tôn bảo: Này Ma Nạp, hãy nghe kỹ và suy nghĩ kỹ, ta sẽ phân biệt một cách rộng rãi cho ông nghe. Anh Vũ Ma Nạp Đô đệ tử bạch: Kính dân, tôi xin dâng lời lắng nghe. Đức Phật nói: 1. Này Ma Nạp, do nhân gì, do duyên gì mà kẻ nam hay người nữ thọ mạng rất ngắn ngủi? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào sát sanh, hung dữ, cực ác, uống máu, ý nghĩ ác hại, không có tâm từ bi đối với tất cả chúng sanh, cho đến các loài côn trùng, người ấy lãnh thọ nghiệp này, tạo tác đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn đi đến chỗ ác, sanh vào trong địa ngục. Mãn kiếp địa ngục rồi, lại sanh vào nhân gian, tuổi thọ rất ngắn ngủi. Vì sao vậy? Con đường này đưa đến nhận lãnh sự đoạn thọ, nghĩa là kẻ nam hay người nữ sát sanh, hung dữ, cực ác, uống máu. Này Ma Nạp, nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. Này Ma Nạp, do nhân gì, duyên gì mà kẻ nam hay người nữ thọ mạng rất dài? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào xa lìa nghiệp sát, đoạn tuyệt nghiệp sát, bỏ hẳn dao gậy, có tâm tàm, có tâm quý, có tâm từ bi, làm lợi ích cho tất cả, cho đến loài côn trùng. Người ấy thọ nghiệp này, tạo tác nghiệp ấy đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn tiến lên chỗ lành, sanh vào trong cõi trời. Mạng kiếp ở cõi trời, lại sanh vào nhân gian, thọ mạng rất dài. Vì sao vậy? Con đường này đưa đến nhận lãnh sự trường thọ, nghĩa là kẻ nam hay người nữ xa lìa nghiệp sát, đoạn tuyệt nghiệp sát. Này Ma Nạp, nên biết,
Nghiệp này có quả báo như vậy. 2. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ đa phần có tật bệnh? Nếu có kẻ nam hay người nữ nhiễu hại chúng sanh, hoặc nắm tay, hoặc dùng cây đá, hoặc dùng dao gậy nhiễu hại chúng sanh, người ấy thọ nghiệp này, tạo thành nghiệp ấy đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn đưa đến chỗ ác, sanh vào trong địa ngục. Mãn kiếp địa ngục lại sanh vào nhân gian, chịu nhiều tật bệnh. Vì sao vậy? Con đường này đưa đến chỗ nhiều bệnh. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào nhiễu hại chúng sanh. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ không có tật bệnh? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào không nhiễu hại chúng sanh, người ấy không dùng tay nắm, không dùng cây đá, không dùng dao gậy nhiễu hại chúng sanh, người ấy tạo nghiệp này, tác thành nghiệp ấy đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn tiến lên chỗ lành, sanh vào trong cõi trời. Mãn kiếp ở cõi trời rồi, lại sanh vào nhân gian, không có tật bệnh. Vì sao vậy? Con đường này đưa đến hưởng thọ không tật bệnh. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào nhiễu hại chúng sanh. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. 3. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ có thân hình không đoan chánh? Nếu có kẻ nam hay người nữ mà tánh nóng nảy hay bực dọc, vừa nghe chút ít đã nổi cơn giận dữ, nổi ganh ghét mà sanh lo buồn, nổi thịnh nộ tranh chấp, người ấy thọ lấy nghiệp này, tạo tác đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn đưa đến chỗ ác, sanh vào trong địa ngục. Mãn kiếp địa ngục lại sanh vào nhân gian, hình thể không đoan chánh. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo hình thể không đoan chánh. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào tánh nóng nảy hay bực dọc. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ có thân hình đoan chánh? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào tánh không nóng nảy, không hay bực dọc, người ấy nghe lời nói êm ái hay thô bỉ cộc cằn, không nổi cơn giận dữ, không ganh ghét sanh ra buồn rầu, không nổi thịnh nộ tranh chấp, người ấy thọ nghiệp, tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn tiến lên chỗ lành, sanh vào trong cõi trời. Mãn kiếp ở cõi trời, lại sanh vào nhân gian, hình thể đoan chánh. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo hình thể đoan chánh. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào tánh không nóng nảy, không nhiều bực dọc. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. 4. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ không có oai đức? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào bên trong ôm lòng tật đố, người ấy thấy kẻ khác được cung kính, cúng dường, liền sanh lòng tật đố. Nếu thấy kẻ khác có của, thì muốn làm sao của ấy được về mình. Người ấy tạo nghiệp này, tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn đưa đến chỗ ác, sanh vào trong địa ngục,
Mãn kiếp địa ngục rồi, lại sanh vào trong nhân gian, không có oai đức. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo không có oai đức. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào bên trong ôm lòng tật đố. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ có oai đức lớn? Nếu có kẻ nam hay người nữ không ôm lòng tật đố, người ấy thấy kẻ khác được cung kính cúng dường, không sanh lòng tật đố. Nếu thấy kẻ khác có của, không có lòng ham muốn của ấy được về ta, người ấy tạo nghiệp này tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn tiến lên chỗ lành, sanh vào trong cõi trời. Mãn kiếp ở cõi trời rồi, lại sanh vào nhân gian, có oai đức lớn. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo có oai đức. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào không ôm lòng tật đố. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. 5. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ sanh vào dòng dõi ti tiện? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào kiêu ngạo, ngã mạn, người đáng cung kính thì không cung kính, đáng tôn trọng thì không tôn trọng, đáng quý thì không quý, đáng phụng thờ thì không phụng thờ, đáng cúng dường thì không cúng dường, đáng nhường lối thì không nhường lối, đáng nhường chỗ ngồi thì không nhường chỗ ngồi, đáng chắp tay hướng về lễ bái, thăm hỏi thì không chắp tay hướng về lễ bái, thăm hỏi. Người ấy thọ nghiệp này tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn đưa đến chỗ ác, sanh vào trong địa ngục. Mãn kiếp địa ngục lại sanh vào nhân gian, sanh nhằm dòng dõi ti tiện. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo sanh nhằm dòng dõi ti tiện. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào kiêu ngạo, đại mạn. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ sanh nhằm dòng dõi tôn quý? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào không có lòng kiêu ngạo, đại mạn, người đáng cung kính thì cung kính, đáng tôn trọng thì tôn trọng, đáng quý thì quý, đáng phụng thờ thì phụng thờ, đáng cúng dường thì cúng dường, đáng nhường lối thì nhường lối, đáng nhường chỗ thì nhường chỗ, đáng chắp tay hướng về lễ bái thăm hỏi thì chắp tay hướng về lễ bái thăm hỏi. Người ấy tạo nghiệp này tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn tiến lên chỗ lành, sanh vào trong cõi trời. Mãn kiếp ở cõi trời, lại sanh vào nhân gian nhằm dòng dõi tôn quý. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo sanh nhằm dòng dõi tôn quý. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào không kiêu ngạo, đại mạn. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. 6. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ không có của cải? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào không làm thí chủ, không thực hành bố thí cho sa môn, bà la môn, cho kẻ nghèo cùng đơn độc, ở xa đến xin, những thứ như đồ ăn, thức uống,
quần áo, mền, vòng hoa, hương thoa, nhà cửa, giường chõng, đèn dầu và sai dịch. Người ấy tạo nghiệp này tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn đưa đến chỗ ác, sanh vào trong địa ngục. Mãn kiếp địa ngục lại sanh vào nhân gian, không có của cải. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo không có của cải. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào không biết làm người thí chủ, không thực hành bố thí. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ có nhiều của cải? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào biết làm người thí chủ, biết thực hành bố thí, người ấy bố thí cho Sa môn, Bà La môn và kẻ nghèo cùng cô độc từ xa đến sinh, những thứ như đồ ăn thức uống, áo quần, mền, vòng hoa, hương thoa, nhà cửa, giường chõng, đèn dầu và sai dịch. Người ấy thọ nhận nghiệp này, tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn tiến lên chỗ lành, sanh vào trong cõi trời. Mãn kiếp ở cõi trời, lại sanh vào nhân gian, có nhiều của cải. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo có nhiều của cải. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ nào làm người chủ bố thí, biết thực hành hạnh bố thí. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. 7. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ có trí tuệ kém cỏi? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào không thường đến nơi kia hỏi việc, nếu có Sa môn, Bà La môn danh đức, người ấy không thường đến nơi đó hỏi đạo nghĩa, rằng: Thưa chư tôn, thế nào là thiện, thế nào là bất thiện? Thế nào là tội, thế nào là không tội? Thế nào là vi diệu, thế nào là không vi diệu? Thế nào là trắng, thế nào là đen? Trắng đen từ đâu sanh ra? Ý nghĩa của quả báo hiện tại như thế nào? Ý nghĩa của quả báo vị lai như thế nào? Ý nghĩa quả báo hậu thế như thế nào? Giả sử có hỏi nhưng không chịu thực hành, người ấy thọ nghiệp này tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn đưa đến chỗ ác, sanh vào trong địa ngục. Mãn kiếp địa ngục lại sanh vào nhân gian, có trí tuệ kém cỏi. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo trí tuệ kém cỏi. Nghĩa là kẻ nam hay người nữ ấy không thường đến nơi kia hỏi việc. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. Này Ma Nạp, do nhân gì duyên gì mà kẻ nam hay người nữ có trí tuệ tốt đẹp? Nếu có kẻ nam hay người nữ nào thường hay đến nơi kia hỏi việc, nếu có Sa môn, Bà La môn danh đức, người ấy thường đến nơi ấy mà hỏi đạo nghĩa, rằng: Thưa chư tôn, thế nào là nghiệp thiện, thế nào là bất thiện? Thế nào là tội, thế nào là không tội? Thế nào là vi diệu, thế nào là không vi diệu? Thế nào là trắng, thế nào là đen? Trắng và đen từ đâu sanh ra? Ý nghĩa của quả báo hiện tại là thế nào?
Ý nghĩa của quả báo vị lai là thế nào? Ý nghĩa quả báo hậu thế như thế nào? Hỏi xong lại thường thực hành. Người ấy thọ nghiệp này, tác thành đầy đủ rồi, đến khi thân hoại mạng chung, chắc chắn tiến lên chỗ lành, sanh vào trong cõi trời. Mãn kiếp ở cõi trời, lại sanh vào nhân gian, có trí tuệ tốt đẹp. Vì sao vậy? Vì con đường này đưa đến thọ báo có trí tuệ tốt đẹp. Nghĩa là, kẻ nam hay người nữ nào thường hay đến nơi kia hỏi việc. Ma Nạp nên biết, nghiệp này có quả báo như vậy. Ma Nạp nên biết, tạo tác nghiệp tương xứng với đoạn thọ, tất chịu đoạn thọ. Tạo nghiệp tương xứng với trường thọ, tất được trường thọ. Tạo tác nghiệp tương xứng với nhiều tật bệnh, tất phải chịu nhiều tật bệnh. Tạo tác nghiệp tương xứng với ít tật bệnh, tất được ít tật bệnh. Tạo tác nghiệp tương xứng với sự không đoan chánh, tất phải thọ sự không đoan chánh. Tạo tác nghiệp tương xứng với đoan chánh, tất được đoan chánh. Tạo tác nghiệp tương xứng với không oai đức, tất phải chịu không oai đức. Tạo tác nghiệp tương xứng với oai đức, tất được oai đức. Tạo tác nghiệp tương xứng với dòng dõi ti tiện, tất phải sanh nhằm dòng dõi ti tiện. Tạo tác nghiệp tương xứng với dòng dõi tôn quý, tất được sanh vào dòng dõi tôn quý. Tạo tác nghiệp tương xứng với không của cải, tất bị không của cải. Tạo tác nghiệp tương xứng với nhiều của cải, tất được nhiều của cải. Tạo tác nghiệp tương xứng với trí tuệ kém cỏi, tất bị trí tuệ kém cỏi. Tạo tác nghiệp tương xứng với trí tuệ tốt đẹp, tất được trí tuệ tốt đẹp. Này Ma Nạp, đó là những điều ta đã nói từ trước rằng chúng sanh do hành nghiệp của chính mình, do nghiệp mà thọ báo, duyên nơi nghiệp, tùy theo nghiệp xứ cao thấp mà chúng sanh có tốt đẹp hay không tốt đẹp. Anh Vũ Ma Nạp đô đệ tử bạch rằng: Bạch Thế Tôn, con đã hiểu. Bạch Thiện Thệ, con đã hiểu. Thế Tôn, này con tự quy y Phật, quy y Pháp và chúng tỳ kheo. Cúi xin Đức Thế Tôn nhận con làm Ưu Bà Tát. Kể từ ngày nay, trọn đời tự quy y cho đến tận mạng. Bạch Đức Thế Tôn, bắt đầu ngày nay, mong Ngài vào nhà Đô Đề như vào nhà Ưu Bà Tát khác tại Xá Vệ, để cho nhà Đô Đề được lợi nghĩa, được lợi ích an ổn, khoái lạc lâu dài. Phật thuyết như vậy, anh Vũ Ma Nạp đô đệ tử và vô lượng chúng sau khi nghe Phật thuyết, hoan hỷ phụng hành.